Tại tập đoàn Tần Thị, cô gái này đang trải qua một ngày bình thường và vô thường như bao người khác. Tên cô là Giang Tiểu Manh, một người ế từ trong trứng. Ngoại hình nhìn thì mê tài mê sắc, vô tâm vô phế. Có lẽ vì ngoại hình có hạn mà tiêu chuẩn vô hạn, nên cô đã phải trải qua kiếp 30 xuân xanh mà vẫn ế thâm niên. Ngược lại với cô, người đàn ông này là Tần Hàn, một tổng tài, tài có, sắc có, lạnh lùng, ít nói, gia trưởng đều có đủ, là đại boss của Tiểu Manh và là một kẻ cùng việc khó nở nụ cười. Tối đó Tiểu Manh trở về căn phòng ấm cúng của mình, đang vui vẻ xem những bộ phim tình cảm để tô màu cho cuộc sống tư bản của mình, thì bất ngờ thay một AI nhân tạo xuất hiện và đối thoại với cô. Nó muốn cô chơi một trò chơi và có thể tìm được bạn đời lý tưởng của mình theo nhu cầu của cô. Là một người mê ngôn lù nên cô nói ra hết những thứ xến sẩm trong trò chơi mà mình sẽ làm nhân vật chính. Nghe những lời luyên thuyên của cô khiến trí tuệ nhân tạo cũng cạn lời, dừng khoảng chừng là 5 giây. Sau đó nó bảo đã thiết lập xong trò chơi ngôn lù với trí tưởng tượng không làm mà đòi có ăn của cô. Nghe lời nó nói, Tiểu Manh bắt đầu đeo chiếc kính ma thuật vào, sau đó xuyên không vào thế giới thực tế ảo. Một ngôi sao sáng vụt xuống trong màn đêm tĩnh lặng. Sau đó cô bị đánh thức bởi một tiếng chuông cực lớn trong tháp vọng lâu. Trong cái giao diện mới này, cô hoang mang mình là nữ cãi nam, không biết kịch bản quỷ ma này là gì, hoài nghi nhân sinh về thân phận nhân vật này của mình. Theo chỉ dẫn của trò chơi, Tiểu Manh liền theo hướng nó chỉ và vội lao xuống phố để hỏi thăm. Nơi đây tấp nập người dân qua lại, ai cũng hò reo đông đúc náo nhiệt. Thật không ngờ mọi thứ ở đây lại chân thực như vậy. Ai ai cũng nhận ra cô chính là Mạnh công tử giàu nứt tường đổ vách ở đây. Thấy cô hào phóng mua đồ cho kẻ qua đường, những người khác thấy thế nên cũng nhào đến để kiếm chút đỉnh. Cô vừa thoát ra khỏi đám đông chật hẹp vây quanh thì bất ngờ đụng phải một anh chàng đẹp mã. Anh ấy tên Mộ Dung Thần, là ngũ hoàng tử của nước Thương Vân, một chàng trai có cái miệng hỗn, thích ăn hơn làm, ăn chơi trác táng, mắc bệnh sạch sẽ và là kẻ mù đường. Anh đưa đánh mắt của mình nhìn ngắm ngũ quan của người đối diện, thấy người đối diện không quen nên anh đã bỏ đi. Tiểu Manh thì đứng hình mất 5 giây vì bất ngờ đó chính là gương mặt của anh tổng tài Tần Hàn, boss tổng của nơi cô làm. Nhưng sau hồi nghĩ lại thì cô thấy mình là nhân vật chính mà sao phải sợ anh ta, vì có phải Tần Hàn thật đâu. Nghĩ xong cô chạy đến trước mặt anh để ăn vạ. Ban đầu thì cũng rất là văn minh, lịch thiệp, đi tới che chắn không cho anh ta đi, nhưng anh ta lại không thèm nghe mà lại rất đanh đá cùng chiếc miệng hỗn của mình. Hết cách cô đành phải giở chiêu mình không quê thì người khác sẽ quê thay mình. Cuối cùng Mộ Dung Thần vì sợ mất mặt nên đã đồng ý đền cho cô 100 lượng bạc để cô câm lặng lại. Đang ra vẻ hào phóng thì anh thấy túi tiền mình đã bị tên nào đó nhảy mất. Anh liền cho rằng đó chính là chiêu trò của cô và đồng bọn. Cô tình cầm siết tay cô lại, khiến Tiểu Manh đanh đá cắn vào tay anh. Anh thì không để việc đó xảy ra nên liền túm tóc cô, và đó là việc làm cô ghét nhất trên đời này. Hai bên đánh qua đánh lại, một sự cố bất ngờ xảy ra khiến cô bị lộ giới tính của mình. Lúc này Mộ Dung Thần nhìn thấy tên trộm nên vội đuổi theo, còn Tiểu Manh thì hét lên tên hentai, thế là cùng 500 anh em xã đoàn đuổi theo để bắt anh lại. Cuộc truy đuổi giữa ba bên khiến một con phố văn minh, sạch sẽ này đột nhiên xôm hẳn ra. Tên trộm bị dí tới sức người có giới thiệu nên thay vì ăn không được thì đành phá cho hôi. Hắn ta ném túi tiền của Mộ Dung Thần vào chảo lửa. Anh thấy thế vội thò tay vào trong để lấy ra thứ gì đó. Lúc này Tiểu Manh mới nhận ra anh ta bị mất đồ thật. Sau đó Tiểu Manh phát hiện có hai kẻ vẫn còn bám theo mình nên đã vội chạy đi. Mộ Dung Thần cũng phát hiện ra bông hoa mình vừa mua được là giả nên đành cam chịu mà rời đi. Tiểu Manh bị hai người kia dồn vào một góc phố nhỏ. Lúc này cô mới nhận ra thân phận thật của mình trong game này là Giang Manh Manh, cửu công chúa nước Nhược Thủy, lắm tiền nên sinh ra ngáo thành ra thích cải nữ thành nam, trốn ra khỏi cung nên người đời trong giang hồ gọi là Mạnh công tử. Trở về hoàng cung, thầy thuốc dùng kính lúp quan sát thì thấy cô không bị ngoại thương nào cả, nhưng chắc do té ngã nên có lẽ giờ hơi man mát một tí. Người phụ nữ quyền lực này tên Nữ Thị Vương, là nữ vương đương thời của Nữ Nhi quốc, đồng thời cũng là đại tỷ của Tiểu Manh. Nhà có 9 anh chị em nhưng nữ vương lại cưng chiều cửu công chúa nhất. Ngay khi nghe tin Tiểu Manh mất trí nhớ, người đại tỷ này đã bỏ cả việc triều chính để đến hỏi thăm cô. Đại phu khám xong nhưng không có cách chữa trị nên đã bị đuổi đi. Còn cô gái đứng bên cạnh xa xa đằng kia tên Tiểu Ái, là nha hoàn uy tín và thân cận nhất của Tiểu Manh. Tiểu Manh vội vã xuyên không vào đây mà không được tiết lộ cốt truyện nên đành phải nói rằng mình bị mất trí nhớ tạm thời. Đại tỷ thấy thế nên cũng nhẹ nhàng nhắc lại mọi chuyện cho cô. Tiểu Manh liền lấy ra cuốn sổ tay để ghi chép lại tất cả những thông tin đó. Bất ngờ Tiểu Ái cho cô biết một tin nóng hổi vừa thổi vừa nghe. Cô năm nay mới chỉ 17 tuổi thôi. Tiểu Manh nghe xong vội lấy gương ra để chiêm ngưỡng cái nhan sắc khuynh nước sập thành của mình. Quả thật là quá mờ lem. Cùng lúc đó, Mộ Dung Thần quay về bàn bạc lại kế hoạch với thân cận của anh. Thứ hôm nay Mộ Dung Thần mua được trên phố gọi là hoa huyết đàm, nhưng hóa ra đó chỉ là hàng pha ke. Hoa huyết đàm là loài hoa được mệnh danh có thể cải tử hoàn sinh. Chu kỳ phát triển của nó thì trăm năm mới nở một lần. Chính vì thế loài hoa này được rất nhiều kẻ lắm của nhiều tiền săn đón. Cung thì không có mà nhu cầu thị yếu, thị trường thì bao la đất mẹ. Vì vậy đã có nhiều kẻ khôn lỏi làm pha ke để tuồn hàng bán nhằm thu lợi nhuận. Ngày thứ hai trong thế giới này, Tiểu Manh đang cảm thấy buồn rầu vì vẫn chưa gặp được ý trung nhân của mình. Bất ngờ phía ngoài cửa có bộ tứ trai đẹp cứ như idol top. Bọn họ đều là các hoàng tử anh trai của cô. Tiểu Manh không biết, còn tưởng các nam thần này đến để tán tỉnh cái nhan sắc của mình. Kết quả cô bị bọn họ trêu cho méo mặt, bởi nhan sắc giới hạn mà tâm trí mê trai thì vô hạn. Để tránh những chuyện như này tiếp tục xảy ra, Tiểu Manh yêu cầu Tiểu Ái kể hết tất cả những mối quan hệ liên quan trước đây cho cô nghe. Quá trời mối quan hệ bùng binh khiến cô nghe mà nhức cái đầu.
Cô một mình mò đi truyền thái y, ai có mà dè thái y mà lại ngũ quan hài hòa không thua kém gì hoàng tử. Nhân cơ hội đó Tiểu Manh kiếm cớ để cọ sát cơ thể với thái y, đang trong đầu những suy nghĩ tà ma ngoại đạo cùng trai đẹp. Thì ai có mà dè anh có vợ rồi, đã vậy con trai của thái y xuất hiện. Tiểu Manh quay về dọn đồ chuẩn bị đi phượt thì bất ngờ một nhân vật mới xuất hiện, cô ta tên Giang Tư Tư là tứ công chúa của nữ nhi quốc, đồng thời cũng là tỷ tỷ của Tiểu Manh. Tư Tư vừa gặp Tiểu Manh liền dần mặt lời qua tiếng lại, nhưng Tiểu Manh không biết cô ta là ai nên cũng chẳng tỏ ra lo sợ. Tuy nhiên chỉ mới tiếp xúc qua Tiểu Manh đã biết tỷ tỷ này tính tình dở dở ương ương, ỏng ỏng ẹo, cái miệng hỗn thích hóng drama và dèm pha người khác rất để bụng và hay hơn thua. Thế là với cuộc đời 30 năm độc thân của mình, cô bắn ngay bài chửi khiến Tư Tư nín họng liền. Nói đã cái nư cô liền xoay lưng rời đi. Tiểu Manh vừa đi được một đoạn thì gặp được một thanh niên đẹp trai khác. Nghe nói anh ấy là hoàng tử của nước Ô Trạch, đến đây để chuẩn bị tham gia đại hội kén rể. Phía bên này nữ vương và nữ quốc sư đang cùng nhau bàn bạc về đại lễ kén rể cho ngày mai. Nghe nói lần này có rất nhiều hoàng tử đẹp trai, 6 múi ngũ quan hài hòa đến tham dự, nhất định sẽ chọn được cho tứ công chúa và cửu công chúa một người chồng xứng đáng. Qua ngày hôm sau, Tiểu Manh thức dậy thì phát hiện đám nha hoàn đang lấy cái thớt của mình ra để thực hành. Các nha hoàn bảo hôm nay là đại lễ kén rể do nữ hoàng tổ chức. Ban đầu chỉ tính kén rể cho tứ công chúa thôi, nhưng nghĩ lại thấy cửu công chúa cũng đã dậy thì thành công rồi, nên tiện thể làm luôn một thể cho nóng. Tiểu Manh nghe xong thì thấy là ảo ma Canada, cana xí muội, tự nhủ trong lòng đại lễ kén rể này nhất định sẽ có nhiều mấy anh đẹp trai và cô cần phải thật đặc biệt để thu hút hết ánh nhìn của bọn họ. Ngay sau đó ống kính máy quay được di chuyển đến đại điện hoàng cung. Tiểu Manh xuất hiện với một bộ outfit ngầu lòi, phải nói rằng bộ đó là độc nhất vô nhị thời bấy giờ. Một bộ trang phục vì thời trang đánh tan thời tiết. Nữ hoàng vốn là một fan cuồng của hội đam mê làm đẹp, nên khi nhìn thấy kiểu cách ăn mặc cũng như cách trang điểm mới này của Tiểu Manh, bà đã tỏ ra vô cùng thích thú và ưng cái bụng. Buổi lễ chính thức được tổ chức, các vị vương tôn, công tử được mời di chuyển vào trong điện để ra mắt hai cô công chúa xinh xắn bên trong. Trong số đó, đặc biệt nổi bật lên hai ứng cử viên sáng giá, một là hoàng tử Ô Trạch, còn hai là thái tử nước Thương Vân. Tiểu Manh vừa nhìn liền nhận ra Mộ Dung Thần vi rùa toát ra người người khuynh đảo công chúng đằng kia, bởi ghét của nào thì trời hay trao của đó. Đại hội kén rể được chia làm 4 vòng thi, lần lượt sẽ là Mỹ, Trí, Tài và Dũng. Bước vào vòng thi thứ nhất, các cung nữ sẽ dùng những đóa hoa héo trên tay mình để bình chọn ai nhận được ít hoa nhất sẽ thua. Không ngoài dự đoán, hoàng tử Ô Trạch và Mộ Dung Thần là hai người giành được nhiều hoa nhất. Vòng 2 thi trí tuệ, mỗi người sẽ được phát cho một cục Rubik phiên bản cổ đại. Ai tháo rời ra nhanh nhất sẽ chiến thắng mọi người. Đang loay hoay không biết tháo kiểu gì thì một thanh niên mắt trố xuất hiện. Hắn cầm cục Rubik tung lên và chém vụn, như này là xong rồi. Hắn ta là Tống Triệt, là con trai của đại tướng quân nước nữ nhi quốc, tính tình ngay thẳng nhưng lại là một trấn bé đủ. Phần thi này do nữ quốc sư không thông báo rõ thể lệ cuộc thi nên miễn cưỡng chấp nhận cho Tống Triệt thắng cuộc. Tiểu Manh cũng không phải là ngoại lệ khi thấy trai đẹp, vừa nhìn thấy Tống Triệt liền muốn có con với anh ta. Cũng may Tiểu Ái đứng bên ngăn lại. Tiểu Ái nói cho cô biết về quan hệ giữa cô và Tống Triệt là hai người là bạn thanh mai trúc mã từ nhỏ. Sau khi nghe tin, Tiểu Manh liền đứng dậy dõng dạc tuyển chồng. Tống Triệt đã phi ngựa 4 ngày 4 đêm về để kịp deadline. Bước sang vòng thi thứ 3, mọi người sẽ cùng nhau vẽ chân dung của hai chị em. Ai vẽ đẹp hơn sẽ thắng. Hai chị em tranh thủ cơ hội này để khè qua khè lại lẫn nhau. Ai cũng muốn mình là người đẹp nhất ngày hôm nay. Thời gian kết thúc đến phần công bố kết quả. Bất ngờ một sự cố hy hữu đã xảy ra, bức tranh của Mộ Dung Thần cứ thế bị hủy đi mất. Thế là anh được xếp hạng nhất từ dưới lên. Trong số các bức tranh được vẽ, bức tranh giành giải đặc biệt nhất thuộc về Tống Triệt. Nó cũng là tranh chân dung nhưng mà sao nó lạ quá anh em. Mọi người cùng nhau di chuyển ra ngoại ô để tham gia cuộc thi cuối cùng. Ở phần thi này, hai vị công chúa sẽ được trói ở hai hướng khác nhau. Vị công tử nào tìm thấy một trong hai công chúa trước sẽ giành chiến thắng. Mọi người nghe xong thể lệ cuộc thi thì nhanh chóng lên đường. Lúc này Tiểu Manh chờ lâu quá, sợ các vị công tử không tìm thấy mình nên đã dùng cây kéo nhỏ để tự thoát ra ngoài. Cô hớn hở chạy đi để dâng hiến cho các vị công tử đẹp trai, nào ngờ trên đường di chuyển cô vô tình bị rơi xuống một chiếc bẫy thú. Phía bên này tứ công chúa đang hớn hở tưởng Mộ Dung Thần đến cứu mình, nào ngờ người xuất hiện lại là hoàng tử Ô Trạch. Bởi ghét của nào trời hay trao của đó, người cần thì méo đến. Tứ công chúa bực hết cả mình, cô cầm gậy lên và phang cho hắn ta một nhát. Quay lại phía bên này, Tư Triệt sau khi đến nơi thì đã không còn thấy Tiểu Manh ở đây nữa rồi. Lúc này Tiểu Manh đã tỉnh lại, nhưng cái hố cao quá không có cách nào để thoát ra. Đúng lúc đó Mộ Dung Thần đi qua và phát hiện ra cô, hai người vốn chẳng ưa gì nhau, nhưng trong hoàn cảnh này thì Mộ Dung Thần cũng đành chấp nhận để kéo Tiểu Manh ra ngoài. Tưởng chừng mọi chuyện sẽ dừng lại ở đó, nào ngờ sợi dây bất ngờ bị đứt, khiến cho Mộ Dung Thần mất đà lao xuống rồi nằm đè lên người Tiểu Manh. Còn gì là hoa yêu xinh tươi nữa chứ. Hai người buông đôi tay nhau ra trong sự ngượng ngùng pha lẫn chút e ngại. Bất ngờ Mộ Dung Thần đứng dậy khẽ ôm nhẹ lấy cơ thể của Tiểu Manh và dùng khinh công bay lên. Chợt anh phát hiện ra cô bị thương ở chân nên đã trực tiếp bế cô lên mà không cần hỏi ý kiến vì anh thông minh và tinh tế. Tống Triệt hớt hải chạy về nhưng lại không thấy Tiểu Manh đâu. Anh đang ngu ngơ không hiểu chuyện gì thì Mộ Dung Thần ẵm Tiểu Manh quay lại. Vậy là trong phần thi này chỉ có duy nhất Mộ Dung Thần giành chiến thắng. Ngay lập tức anh được sắc phong làm cửu phò mã. Tiểu Manh vừa quay về phủ liền lôi Tiểu Ái ra để dò la thông tin. Hiện tại cô đang mắc kẹt giữa Mộ Dung Thần và Tống Triệt, không biết phải đưa ra lựa chọn như nào cho đúng đắn. Ai cũng đẹp trai thông minh và tinh tế. Tống Triệt đẹp trai tài giỏi,
chăm chỉ chịu khó, trung tình, nhưng ngược lại thì good boy thì không có vui. Còn Mộ Dung Thần thì ham ăn lười làm, ăn chơi phá phách chẳng được cái nết gì, nhưng ngược lại thì tiểu nô có điều kiện. Cùng đó là cũng đẹp trai không kém cạnh, BAD boy thì không tốt nhưng mà rất vui. Ở một diễn biến khác, người đàn ông này tên Mộ Dung Giật, thái tử nước Thương Vân, đồng thời cũng là anh trai duy nhất của Mộ Dung Thần. 9 năm trước Mộ Dung Giật bị đánh bại liệt nửa người. Chính vì thế mà Mộ Dung Thần đã bôn ba khắp nơi để tìm kiếm hoa huyết đàm về chữa bệnh cho anh trai mình. Phía bên này Tống Triệt quay về trong bộ dạng vô cùng buồn bã. Anh đã chờ đợi bao nhiêu năm để đến thời khắc này, cuối cùng lại phải chấp nhận nhường người con gái mình yêu cho kẻ khác. Anh đang say sưa chém gió thì Tiểu Manh xuất hiện, nhưng xém chút nữa cô đã bị anh phang cho một nhát, cũng may tay anh nhanh hơn não nên đã kịp thu tay. Tiểu Manh thiết nghĩ, nếu Tống Triệt đã là thanh mai trúc mã từ nhỏ của mình, vậy anh ấy chắc chắn sẽ là nam chính mà bản thân đang tìm kiếm, nhưng trước mắt phải xử lý tên Mộ Dung Thần kia cái đã. Tiểu Manh quay về để tham khảo ý kiến của Tiểu Ái, cô muốn tìm cách để hủy hôn ước với Mộ Dung Thần. Tiểu Ái nói rằng bây giờ chỉ có một cách duy nhất, đó là đứng ra cầu xin hoàng hậu hủy hôn. Tiểu Manh vừa nghe xong đầu liền nhảy số công tắc gật đầu. Là phụ nữ ai chẳng thích làm đẹp, chỉ cần chế tạo ra một loại mỹ phẩm đặc biệt tặng cho nữ hoàng là xong. Ba thầy trò cứ thế cùng nhau chế tạo mặt nạ dưỡng ẩm. Tối đến Tống Triệt đang đi tuần thì bất ngờ Tiểu Manh xuất hiện. Cô ấy cố tình đến đây để tìm cảm giác thích một người là thế nào với Tống Triệt. Hai người cứ thế cùng nhau tìm một chỗ vắng vẻ để ngắm sao. Mà anh Tống Triệt được cái đẹp trai, còn lại thì rất là nhạt. Thay vì nói những lời đường mật làm những cô gái rụng rời, thì Tống Triệt lại say sưa kể chuyện hồi nhỏ của hai người. Anh cứ thế bắn ráp như một cái máy. Tiểu Manh ngồi nghe nhiều giờ mà mắt đã mở đi. Đêm tối mịt mù, trăng thanh, mây tĩnh lặng, gió lạnh lùa về khiến Tiểu Manh có phần hơi run. Biết được điều này nên Tống Triệt đã nhanh trí cởi áo choàng của mình ra thể hiện sự tinh tế. Đó là để cùng Tiểu Manh chạy bộ cho nóng người lên, thay vì lãng mạn thì anh chọn lãng xẹt. Đúng là cạn lời với ông tướng này luôn. Cùng lúc đó Mộ Dung Thần khoác lên mình bộ cánh bóng đêm và chiếc mặt nạ bí ẩn. Anh muốn dùng thân phận này để đi dò la tin tức. Tên bán hoa giả hôm trước đang lang thang trên phố thì bị anh bắt lại. Anh lấy danh nghĩa là Vân Nhai Đại Hiệp để hỏi thăm về kẻ đứng sau vụ bán hoa pha ke đó. Tên kia thấy thế sợ quá nên đành khai ra hết. Hắn ta nói rằng mình cũng chỉ làm ăn lấy hương lấy hoa thôi. Tần trước Bạch Hoa trại đã đến cướp mất hoa thật nên hắn ta chỉ đành bán hoa giả để gỡ lại chút vốn. Mộ Dung Thần thấy hắn ta có vẻ thành thật nên đã tha cho hắn một mạng. Quay lại phía bên này, Tiểu Manh quay về phòng tiếp tục công cuộc chế tạo của mình. Nhưng sức người có giới thiệu làm mãi chẳng được nên quyết định đi mua cho nhanh. Tiểu Manh cải trang thành bộ dạng một tên thái giám để lẻn ra ngoài. Cô đang loay hoay không biết treo tường kiểu gì thì bất ngờ Mộ Dung Thần xuất hiện. Vì không muốn người khác phát hiện ra chuyện này nên Mộ Dung Thần đã miễn cưỡng kéo cô lên. Anh bảo rằng em như đây là bí mật của hai chúng ta nhé. Nói xong Tiểu Manh nhảy luôn xuống dưới. Bất ngờ Mộ Dung Thần hô hoán có trộm khiến cho Tiểu Manh bị bắt lại. Sau đó Tiểu Manh bị cưỡng chế đưa về phòng trong tình trạng không mấy vui vẻ. Nếu cô mà có võ công chắc sẽ chẳng bị bắt lại như vậy đâu. Lúc sau Tiểu Manh một mình đến tìm Tống Triệt để nhờ anh dạy võ. Tống Triệt cho rằng cô là một công chúa, xung quanh lúc nào cũng có người bảo vệ, việc gì phải khổ như vậy. Nhưng nhận thấy Tiểu Manh có vẻ quyết tâm mãnh liệt nên anh cũng miễn cưỡng chỉ cho cô vài chiêu vờn bọn nít danh. Trước tiên sẽ phải học cách vận công cơ bản. Tống Triệt lấy ra 3 viên đá để thị phạm cho cô xem. Anh vung tay cái nhẹ, viên đá đã vỡ ra làm đôi. Tiểu Manh đứng bên thấy thế nên cũng muốn thử. Cô vận khí hậu đan điền từ mông lên để đập đá, kết quả không những không được mà ngày hôm sau còn phải băng bó như này đây. Mộ Dung Thần biết chuyện nên cũng chạy đến để trêu chọc. Tiểu Manh tức quá, không phải đẹp trai thì muốn làm gì làm nên đã đuổi anh ta về. Cô vì không thể trốn ra ngoài nên cũng chỉ đành tiếp tục công cuộc nghiên cứu của mình. Sau thời gian dài nghiên cứu, cuối cùng cũng đã có kết quả. Cô nhanh chóng đưa phát minh của mình đến cho nữ hoàng trải nghiệm. Tiểu Manh nói rằng loại kem này sau khi bôi lên mặt sẽ giúp chống nhăn và làm mịn màng cho làn da. Nữ hoàng sau khi bôi xong cũng cảm thấy có đôi chút thoải mái, nhưng loại này cũng chỉ được xếp hạng vào mỹ phẩm bình thường thôi. Nếu muốn trẻ hóa toàn thân thì cần có được một loại hoa tên là hoa huyết đàm. Tuy nhiên loài hoa đó đã bị mất tích trong nhân gian mười mấy năm trước rồi. Để tìm được nó chẳng khác nào mò kim đáy biển. Tiểu Manh vừa nghe xong liền thay đồ chạy ra ngoài dò la thông tin. Trong quán rượu, cô vô tình gặp được tên bán hoa cho Mộ Dung Thần. Lần trước sau khi bỏ ra một số tiền, hắn ta đã bán cho cô một ít thông tin. Cùng lúc đó Mộ Dung Thần cũng đang chuẩn bị khăn gói quả mướp lên Bạch Hoa trại để tìm hoa huyết đàm. Lúc này Tiểu Manh đã thay lên mình bộ y phục của đầu bếp. Cô lang thang vào trong núi và hô to như thể muốn người khác đến để bắt mình đi. Quả nhiên cầu được ước thấy, ngay sau đó một cô gái lạ mặt đã đến và bắt cô đi. Tiểu Manh được đưa về Bách Hoa trại làm đầu bếp, nhân cơ hội đó Tiểu Manh giả vờ đau bụng để trốn đi. Phía trong phòng, Mộ Dung Thần đang lục lọi tìm kiếm hoa huyết đàm thì phát hiện có người đến. Anh nhanh trí chui vào trong tủ để trốn, và người đến không ai khác chính là Tiểu Manh. Tiểu Manh chưa kịp làm gì thì bên ngoài có tiếng động, hết cách cô đành chui vào trong tủ để lánh tạm. Hai người cứ thế không hẹn mà gặp nhau ở đây. Bất ngờ Mộ Dung Thần vai kề vai, anh liền chủ động hôn lấy Tiểu Manh. Đám người kia ngay sau đó cũng phát hiện ra hai người bọn họ. Hành vi của hai người phạm vào điều cấm kỵ của sơn trại nhưng nhìn cũng tội phải xử. Khó bảo toàn tính mạng nhưng sống cũng không dễ dàng. Hai người cứ thế bị ép thành thân với trại chủ béo ú, một lão nương nào đó cũng mập ú nu không kém. Sau khi bái đường xong, hai người bị cưỡng chế đưa vào bên trong để động phòng. Mộ Dung Thần vì có võ công nên đơn giản mà thoát nạn, nhưng Tiểu Manh cũng chẳng kém. Cô lợi dụng trí thông minh của mình để tâm sự cùng trại chủ béo.
Bằng trí thông minh lanh lẹ của mình, cô đã dễ dàng chuốc say bà béo kia. Vừa giải quyết xong, Tiểu Manh ra ngoài hội ngộ cùng Mộ Dung Thần. Bên phía hoàng cung, Tiểu Manh và Mộ Dung Thần đột nhiên mất tích khiến cho mọi người tỏ ra vô cùng lo lắng. Tiểu Ái chỉ nhớ rằng trước khi đi Tiểu Manh có mặc một bộ đồ đầu bếp. Tam hoàng tử nghe xong liền nhớ ra một điều thiên hạ đờn gần đây. Dạo này đầu bếp trên phố liên tục mất tích, theo người của anh báo về, chắc có lẽ bọn họ đều đã bị bắt đến Bách Hoa Trại hết rồi. Tống Triệt nghe xong liền điên tiết lên muốn nhanh chóng đi cứu người. Sáng sớm tinh mơ, Tiểu Manh và Mộ Dung Thần đang cùng nhau bỏ trốn thì bị người của Bách Hoa Trại bắt lại. Đúng lúc đó Tống Triệt xuất hiện theo sau, anh là đội quân hoàng gia của nữ hoàng. Tiểu Manh vừa nhìn thấy Tống Triệt, liền chạy đến ôm chặt lấy anh, dường như cô đang muốn kiểm tra điều gì đó. Bách Hoa Trại nhiều năm nay gây ra biết bao nhiêu tội ác, điều này khiến cho dân chúng trong vùng vô cùng hoang mang. Nhân cơ hội này, nữ hoàng muốn ra tay xóa sổ tất cả bọn chúng luôn, trừ gian diệt ác. Tiểu Manh lại không cho rằng bọn này hoàn toàn xấu, bọn họ tuy cướp của nhưng lại chưa từng sát hại ai cả. Chi bằng bây giờ chúng ta tịch thu tài sản của họ để sung vào công quỹ, sau đó tha cho họ một con đường sống để làm lại từ đầu, rồi toàn bộ Bách Hoa Trại bị niêm phong, tất cả tài sản đi kèm đều bị tịch thu để sung công quỹ. Tiểu Manh quay về trong bộ dạng hoài nghi nhân sinh. Lúc ở trên Bách Hoa Trại, cô đã cố tình ôm chặt Tống Triệt nhưng kỳ lạ thay lại chẳng có tí cảm giác nào. Cô tự nghĩ rằng có khi Tống Triệt lại không phải là nam chính mà cô đang tìm kiếm. Cô đang cùng Tiểu Ái nói chuyện thì Mộ Dung Thần đến. Anh ta tuy đã lấy được hoa huyết đàm trên Bách Hoa Trại, nhưng sau khi kiểm tra anh phát hiện nó cũng là giả. Chính vì thế anh muốn đến đây để rủ Tiểu Manh cùng nhau hợp tác, thành quả chia đôi mỗi người một nửa. Tiểu Manh nghe xong liền giơ tay đồng ý, ngay sau đó Tiểu Manh cho người xuống phố mua về. Cùng lúc mấy hộp huyết đàm hoa, hình thức bên ngoài của những hộp này đều giống nhau, nhưng giá tiền thì lại hoàn toàn khác nhau, tức có nghĩa là loại này đang được sản xuất hàng loạt để bán ra thị trường. Nó nhắm mục tiêu vào tất cả các tệp khách hàng. Bất ngờ phía xa có đám cung nữ đang đi đến. Tiểu Manh nhanh tay lấy ra chiếc vòng ngọc đưa cho Mộ Dung Thần để cùng nhau diễn kịch. Đám cung nữ thấy thế vội chạy về báo tin cho Tứ công chúa. Sau khi biết đám cung nữ đã rời đi, hai người lại tiếp tục bàn về huyết đàm hoa giả. Nếu loại hoa này đã được làm giả hàng loạt, vậy nguyên liệu cần đến cũng không hề nhỏ. Hai người chẳng ai bảo ai nhưng lại có cùng chung một suy nghĩ. Tiểu Manh cho người lấy về cuốn sổ ghi chép nguyên liệu của cả kinh thành. Điều này khiến cho Mộ Dung Thần có đôi chút ấn tượng về cô. Cùng lúc đó cô nha hoàn mỏng môi cũng đã kịp thời chạy về, báo cáo chuyện của hai người cho Tứ công chúa biết. Tứ công chúa nghe xong thì tỏ ra vô cùng tức giận, bởi lẽ Tứ công chúa từ lâu đã muốn trao thân gửi phận của mình cho Mộ Dung Thần rồi. Quyết không chấp nhận chuyện này, Tứ công chúa mua bơm tàu đến gặp Tống Triệt để bơm đều. Cô ta biết Tống Triệt từ lâu đã đem lòng yêu Tiểu Manh, chính vì thế cô muốn kích động để Tống Triệt ra tay phá đám mối quan hệ của hai người kia. Những tưởng dăm ba câu nói của cô ta sẽ có kết quả, nào ngờ Tống Triệt là một kẻ si tình. Anh thà tin rằng Tiểu Manh lừa dối mình chứ nhất quyết không tin những lời Tứ công chúa nói. Phía bên này Tiểu Manh đến gặp nữ hoàng để tâm sự, nhân cơ hội đó cô năn nỉ hết nước bọt cầu xin nữ hoàng cho mình. Và Mộ Dung Thần xuống phố dạo chơi, dạo này ở trong cung nhiều chán như con gián. Nữ hoàng vì thương em gái nên đã liên tục bắn tin cho cô, rất nhanh thông tin này cũng đến tai của Tứ công chúa. Cô ta vì ghen tị với muội muội của mình nên đã nảy sinh ra một suy nghĩ mưu hành kế bẩn. Nếu nó đã muốn ra ngoài chơi, vậy thì tốt nhất là nó đừng quay về nữa. Ngày hôm sau hai người hóa trang thành bộ dạng của thương lái ngoại quốc Ba Tư, trông cũng rất ra gì và này nọ. Cả hai cùng nhau đi vào một tiệm thuốc nhuộm vải, sợ người khác không biết mình có tiền nên Mộ Dung Thần đã giả vờ đánh rơi 2 thỏi vàng. Ánh sáng của tư bản lấp lánh khiến lão chủ quán thấy vàng liền sáng mắt ra. Ông ta vội chạy ra chào đón hỏi thăm rối rít, ông chủ sai thuộc hạ dẫn hai người ra phía sau để tham quan. Mộ Dung Thần nhanh trí kiếm cớ đuổi tên tiểu nô đi chỗ khác, nhân cơ hội đó, hai người đột nhập vào phòng tài vụ để tìm kiếm manh mối. Đang mải mê tìm kiếm thì đúng lúc đó có tiếng động bên ngoài. Đinh quay lại thì Mộ Dung Thần nhanh trí ôm Tiểu Manh trốn vào một góc. Cũng may Tiểu Manh có trí nhớ tốt nên đã kịp thời nhớ được nội dung ở bên trong đó. Trên đường về, hai người bất ngờ bị một đám thích khách ám sát. Cả hai bị bọn chúng dí cho chạy như chưa từng được chạy. Trong lúc nguy cấp, Tiểu Manh đã yêu cầu Mộ Dung Thần chạy trước để tìm cứu viện, còn cô sẽ làm mồi câu để dẫn dụ bọn chúng đi nơi khác. Cô vừa rời đi, Mộ Dung Thần liền lấy ra ám hiệu để bắn lên trời. Lúc này Tiểu Manh bị dí đến bên bờ suối thì kiệt sức ngã xuống. Trong lúc ngàn cân treo sợi lông nách thì Mộ Dung Thần xuất hiện. Anh ta trong giao diện của Vân Nhai đại hiệp đến để cứu cô. Cô liền nghĩ anh ấy chính là nam chính của mình hay sao chứ. Nghĩ đến điều đó khiến tâm trạng của Tiểu Manh liền phấn chấn hơn hẳn. Cô đứng dậy tường thuật lại trận đấu giữa hai bên cho mọi người cùng thưởng thức. Cô đang say sưa với công việc của mình thì bất ngờ một tên bị đá bay đến. Trong giây lát cô không kịp phản xạ nên đã bị rơi xuống suối. Đúng lúc đó Trường Không cũng đến cứu giá. Mộ Dung Thần thấy thế vội lao xuống suối để cứu cô. Nhưng con suối này có lẽ khá sâu. Sau một loạt những động tác đẩy ngược nhưng Tiểu Manh vẫn không tỉnh. Bất ngờ Mộ Dung Thần phát hiện ra hình xăm con bướm xuân trên tay cô. Hóa ra cô chính là cô gái năm xưa đã cứu anh, và bao nhiêu năm nay anh vẫn luôn tìm kiếm cô khắp nơi để trả ân tình xưa. Một lát sau Tiểu Manh bất ngờ tỉnh lại, khi biết Vân Nhai đại hiệp đã cứu mình. Cô liền muốn trao cái ngàn vàng của mình cho anh luôn. Mộ Dung Thần nghe mà hoảng hốt, không ngờ cô lại dễ dãi như vậy. Anh đuổi cô đi ngủ, sau đó ngồi ôm ngực. Một mình Tiểu Manh leo lên giường nằm mãi nhưng không tài nào ngủ được. Cô ngồi dậy đem tấm chăn nhỏ của mình đắp cho anh, vì sợ ma nên cô cũng ngồi cạnh anh và thiếp đi. Một lát sau Mộ Dung Thần tỉnh lại, anh nhẹ nhàng bế cô lên giường.
Anh để lại cho cô một tấm lệnh bài làm tin, sau đó đứng dậy rời đi. Khi ra ngoài anh được thường không cho biết đám người bịt mặt đó do tứ công chúa phái đến. Thật không ngờ cô ta đã không ăn được lại còn muốn phá cho thiêu. Anh nói cho Trường không biết chuyện mình đã tìm được cô bé năm xưa, xa tận chân trời, gần ngay trước mắt. Người đó không ai khác chính là Tiểu Manh. Anh tự hứa với bản thân, lần này cho dù có xảy ra bất cứ chuyện gì anh cũng sẽ ở bên để bảo vệ cho cô. Sáng hôm sau, Tiểu Manh tỉnh dậy lúc mặt trời đã lên tới đỉnh đầu. Cô nhìn quanh một lượt không thấy Vân Nhai đại hiệp đâu nên đã một mình rời đi. Cô đang lang thang trên phố thì vô tình gặp lại Tống Triệt. Hai người vừa quay về cung liền bị nữ hoàng gọi đến để phân trần. Nữ hoàng cho rằng Mộ Dung Thần đi cùng công chúa nhưng không ra tay bảo vệ, và còn để công chúa bị thương phải ngủ lang bên ngoài, tội này nhất định phải chịu phạt. Nữ hoàng cho Tiểu Manh toàn quyền quyết định chuyện này, tưởng rằng Tiểu Manh sẽ đưa ra yêu cầu hủy hôn với Mộ Dung Thần, nào ngờ cô lại không muốn xử phạt anh. Cô nói ngày hôm đó là do cô bảo anh chạy đi, chứ không phải anh tự bỏ đi, vì thế không cần phải xử phạt. Sau khi ra ngoài, Tiểu Manh bắt đầu lên mặt với Mộ Dung Thần. Anh không biết báo đáp cô thế nào nên đã hôn lên trán cô một cái trước mặt bàn dân thiên hạ khiến cô vô cùng xấu hổ. Những ngày sau đó, Tiểu Manh nhất quyết không chịu gặp mặt Mộ Dung Thần. Cô nhốt mình trong phòng overthinking dù đó chỉ là hôn trán nhẹ nhàng cảm lạnh. Ở trong phòng mãi cũng chán nên Tiểu Manh ra ngoài chiêu tí. Trên đường đi cô vô tình nhặt được một cục vàng nhỏ nhỏ xinh xinh, cứ tiến một bước lại nhặt được một cục như thế. Theo đà đó cô được dẫn dụ tới Ngự Hoa Viên để gặp Dung Thần. Tiểu Manh vì không muốn cãi nhau với anh nữa nên đã lấy ra một cuốn sổ đưa cho anh, còn bảo đây là những gì lần trước cô nhớ và ghi chép lại. Nhân tiện đây cô muốn rõ ràng mọi chuyện với anh, hai người cùng nhau hợp tác tìm hoa. Xong chuyện thì đường ai nấy đi. Mộ Dung Thần nghe xong liền lắc đầu từ chối. Hoa ta cũng muốn lấy, nhưng thành thân cũng không thể bỏ được. Mặc cho Tiểu Manh nói rằng mình tìm Hoa Huyết Đàm cũng chỉ để hủy hôn ước với anh, mà nhìn mặt anh đây là có quan tâm giữ chưa. Anh nhất quyết không chịu hủy hôn với cô để khiến cho Mộ Dung Thần bỏ cuộc. Tiểu Manh đã nghĩ ra một cách. Cô quan sát thấy trong Ngự Hoa Viên có một tổ ong nên cô đã nhờ anh đến để bắt giúp, tưởng rằng kế hoạch hoàn hảo này sẽ làm khó được kẻ đẹp Mã Vô Tri kia. Ai có mà dè người bị đốt lại là cô và nha hoàn của mình. Kẻ tổn thương mà lại muốn tổn thương người khác, đúng là không cái dại nào bằng cái dại nào. Thông tin hai người vui vẻ nô đùa với ong ở khuôn viên nhanh chóng lan truyền khắp hoàng cung. Nhân cơ hội đó tứ công chúa đã cố tình cho người đi đồn sau lưng Tống Triệt. Anh ta vô tình nghe được thì cơn ghen đã phát hỏa, nhanh cái chân chạy đi tìm Tiểu Manh. Hai chị em lúc này cũng không sung sướng gì khi mặt toàn vết bị ong đốt. Bất ngờ Tiểu Ái đưa cho Tiểu Manh một tấm lệnh bài. Tiểu Ái nói rằng khi giặt quần áo đã tìm thấy nó. Tiểu Manh nghe xong liền nghĩ rằng đó là của Vân Nhai đại hiệp để lại. Cô đang ngẩn ngơ suy nghĩ thì Tống Triệt đạp cửa xông vào. Anh ta chưa kịp nghe Tiểu Manh giải thích đã cho rằng cô cùng tên Mộ Dung Thần là mối quan hệ mập mờ, còn cô thì đích thị là một red flag chính hiệu. Anh cứ thế tức giận bỏ đi mà Tiểu Manh cũng không dư nước bọt để giải thích. Thời gian được dịch chuyển đến 3 ngày sau đó, Tiểu Manh cuối cùng cũng lấy lại được nhan sắc khuynh đảo thiên hạ của mình. Cô đang hớn hở chạy ra ngoài chơi thì đám nô tài khiêng vào rất nhiều dương lớn, bên trong đó không có gì khác ngoài quá trời thỏ vàng. Cô chưa kịp vui mừng thì bị dập tắt hy vọng vì đây là sính lễ do nước Thương Vân cho người mang đến. Nó được chuẩn cho bị hôn lễ của cô và Mộ Dung Thần vào năm sau. Tối đến cô đang ngồi ngẩn ngơ ngắm nghía chiếc lệnh bài thì bất ngờ Mộ Dung Thần xuất hiện. Dưới thân phận của Vân Nhai, anh đến để khuyên cô hãy quên mình đi. Nhưng cô lúc này đã nguyện trao tấm chân tình của mình cho Vân Nhai rồi. Yêu một người đâu phải cứ nói quên là có thể quên được cơ chứ. Vì nhất thời không thể chấp nhận được chuyện này nên Tiểu Manh đã tìm cách để trốn ra ngoài. Lúc này Mộ Dung Thần đang ngồi dự tiệc cùng mấy ông anh vợ tương lai. Anh ra sức chém gió, buôn dưa buôn khoai với họ, sau đó khiến cho cả đám hoàng tử kia say quất cần câu. Tiểu Manh vừa ra đến cổng thì đụng mặt một tên thị vệ, cũng may không bị hắn ta phát hiện. Tên thị vệ vừa rời đi thì Tiểu Manh bị Trường Không đánh ngất đi. Thì ra tên thị vệ đó không ai khác chính là tứ công chúa. Cô ta biết Mộ Dung Thần đã nhậu say cùng các vị hoàng tử nên muốn nhân cơ hội này để cùng anh một đêm say. Kịch bản đẹp, nhưng tiếc là nó không xảy ra. Cứ tưởng cô ta sẽ chiếm được thân xác của Mộ Dung Thần, nào ngờ lại bị anh gõ cho một cái vào gáy ngất lịm đi. Thực ra Mộ Dung Thần đâu dễ dàng mà say như vậy, anh muốn tương kế tự kế, nhân tình hình ảo ma này ép Tiểu Manh phải chịu trách nhiệm với mình. Vào sáng hôm sau tứ công chúa vừa tỉnh lại trong Ngự Hoa Viên thì nghe thấy tiếng hét rất lớn, không ai khác chính là Tiểu Manh và Mộ Dung Thần. Anh thân thể bị cởi tung áo ra, liên tục la ó trong bộ dạng ấm ức. Anh nói rằng cô đã lợi dụng lúc anh say rượu thấy anh quá mờ lem nên đã có tâm địa trong đầu. Bây giờ cô phải chịu trách nhiệm với anh. Tiểu Manh nhất thời không thể hiểu nổi chuyện này là thế nào, với gương mặt thất thần và hoang mang tột độ. Thông tin này nhanh chóng được lan truyền khắp hoàng cung. Nữ hoàng biết chuyện thì tỏ ra bất lực với đứa em gái này của mình. Nữ quốc sư đứng bên cạnh thấy thế liền đưa ra một chủ ý. Tiểu Manh đang cố gắng nhớ lại chuyện tối hôm qua thì bất ngờ nữ quốc sư vác thánh chỉ đến. Nữ hoàng xét thấy Tiểu Manh và Mộ Dung Thần đã tò te tí te cùng nhau nên cần nhanh chóng tiến tới hôn sự, lệnh cho 7 ngày sau tổ chức lễ đính hôn tại đại điện. Tiểu Manh nhận lấy thánh chỉ mà lòng đau như cắt nước mắt đầm đìa. Mà cô cũng được bất đồng tâm, cô vội vã chạy đi tìm Tống Triệt để nhờ anh đưa mình cao chạy xa bay. Tống Triệt vẫn còn giận chuyện lần trước, anh cay cú nhắc về tối hôm qua hai người còn cùng nhau làm trò tu hú rồi còn gì. Anh nhất định không để cô dắt mũi mình thêm một lần nào nữa. Tiểu Manh bất lực quay về phòng để tìm cách khác. Sau một hồi suy nghĩ cuối cùng người cô nghĩ đến vẫn là Vân Nhai đại hiệp.
Cô cho người phát ám hiệu để gọi Vân Nhai đến, cô nói rằng mình sắp phải lấy chồng, nhưng người này chỉ được cái mã ngoài, cô lại không hề có tình cảm. Vậy nên cô muốn nhờ anh đưa mình đi đâu đó thật xa, biết Vân Nhai sẽ không đồng ý, nên cô tiếp tục đưa ra cho anh một quả kèo thơm khác. Chỉ cần huynh giúp ta trốn khỏi hoàng cung, ta sẽ giúp huynh tìm được huyết đàm hoa. Bởi lẽ Tiểu Manh nghĩ rằng anh sẽ cần đến thứ đó để chữa trị hàn độc trong người. Mộ Dung Thần bị dồn vào thế bí, không còn cách nào khác đành phải đồng ý với yêu cầu này. Mộ Dung Thần quay về trong bộ dạng hoài nghi, cuốn sổ đó anh đã xem đi xem lại rất nhiều lần, nhưng không hề phát hiện ra điều gì. Vậy mà cô ấy lại nói có thể tìm được huyết đàm hoa, chẳng có nhẽ bên trong cuốn sổ đó thực sự có manh mối. Hai người cứ như là trời sinh một cặp, cùng với một cách thức và suy nghĩ. Cuối cùng kết quả mà họ tìm được hoàn toàn trùng khớp với nhau. Trước khi đi, Tiểu Manh đem rất nhiều những đồ giá trị để tặng cho Tiểu Ái và A Tài. Tiểu Ái sau khi biết công chúa muốn một mình bỏ trốn thì khóc toáng lên, quá cảm động với tình cảm của cô ấy dành cho mình. Tiểu Manh đã quyết định cho Tiểu Ái đi theo. Ngay sau đó hai tỷ muội cùng nhau đóng giả thái giám để trốn ra ngoài. Hai người vừa đi được một đoạn thì bị đám thị vệ ngăn lại, cũng may có thư của Tống Triệt mang đến, nhờ đó mà cả hai dễ dàng thông qua. Tống Triệt ngoài miệng nói không quan tâm nhưng trong lòng vẫn rất là suy tình boy. Anh đang buồn bã lang thang trong sân thì bất ngờ Mộ Dung Thần xuất hiện. Mộ Dung Thần vô duyên vô cớ lao vào choảng nhau với Tống Triệt. Cả hai vừa innova được vài quyền thì anh ta vội rời đi, làm Tống Triệt overthinking cho rằng hắn ta đến để ám sát Tiểu Manh, nên Tống Triệt vội chạy đi tìm cô ấy. Lúc này Tiểu Manh và Tiểu Ái đang đứng ngoài cổng thành đợi Vân Nhai. Ngay lúc anh vừa xuất hiện thì Tống Triệt phi ngựa đến. Tống Triệt nói rằng mình đã suy nghĩ lại, anh đến đây để đưa hai người đi. Tiểu Manh nghe xong chẳng hiểu kiểu gì nhưng vẫn đồng ý. Ngày hôm sau, tứ công chúa sau khi biết tin Tống Triệt đưa Tiểu Manh bỏ trốn liền đến để mách lẻo với nữ hoàng. Bà ấy nghe xong không những không tức giận mà còn nở một nụ cười rất tươi không cần tưới. Chuyện này là ý chỉ của ta đó. Tiểu Manh và Ngũ hoàng tử cùng nhau đi du hí trước khi cưới. Hôm trước Mộ Dung Thần đã đến cầu xin nữ hoàng chuyện này. Bà cảm động trước thành ý của anh nên đã gật đầu đồng ý. Tứ công chúa nghe xong cũng chỉ đành chấp nhận. Ở một diễn biến khác, một cô gái nửa trang thanh người vắng lang thang một mình, thế là bị kẻ lạ mặt bắt đi. Rất nhanh ba người đã cùng nhau đi đến một trấn nhỏ. Phía ngoài thành, Tống Triệt kêu hai chị em hãy đợi ở đây để mình đi tìm nhà trọ. Bất ngờ có một bà lão chạy đến nắm tay cô để nhận con gái, thì ra đêm hôm qua con gái bà ấy bị bắt đi. Vì nhớ con quá nên bà ấy mới trở nên điên dại như vậy. Ông lão còn cho biết thêm thời gian gần đây trong trấn đã có 15 thiếu nữ bị bắt đi rồi. Quan phủ biết chuyện nhưng cũng chẳng thể làm gì được. Hai chị em nghe xong liền chạy ra một góc để trốn. Tiểu Manh nhanh trí lấy ra cây hàng nóng để phòng thân, bất ngờ người xuất hiện lúc này lại là Mộ Dung Thần. Ngay sau đó Tống Triệt cũng quay lại, Mộ Dung Thần nói rằng muốn đưa Tiểu Manh về Thương Vân Quốc, nhân cơ hội đó để nói rõ chuyện hủy hôn với quốc vương, có như thế mới không bị trách tội. Tiểu Manh vì còn vướng chuyện hôm trước nên không còn cách nào khác chỉ đành chấp nhận. Nghe theo Tống Triệt ngồi bên thấy Tiểu Manh bị bắt nạt cay cú lắm nhưng không thể làm gì được. Hợp đồng công việc xong, cả bọn di chuyển đến phòng trọ để nhận phòng. Ông chủ nói rằng hiện cả nhà trọ chỉ còn một phòng duy nhất ở thì ở, mà không chịu thì cũng phải chịu. Hết cách ba người chỉ đành đồng ý, vì trong phòng chỉ có mỗi hai cái giường nên hai thanh niên đành ngủ chung một cái còn lại dành riêng cho Tiểu Manh. Hai người cứ thế đấu đá, lời qua tiếng lại đến nỗi sập cả cái giường, rồi có một cái tư thế rất là ảo Malazada. Phía bên này Trường Không và Tiểu Ái vì không có chỗ ngủ nên đành phải ngủ chung với mấy tên Giano trong quán. Biết Tiểu Ái có đôi chút lo sợ nên Trường Không đã ra tay để chống đỡ cho cô. Bất ngờ Tiểu Ái quay lại khiến cho Trường Không cảm thấy bối rối. Anh đứng dậy ra ngoài để nhường chỗ ngủ thoải mái cho cô. Sáng hôm sau ba người đang cùng nhau ăn sáng, Trường Không vội vã chạy vào báo tin Tiểu Ái mất tích. Tối qua vì chật chội quá nên Trường Không đã ra ngoài ngủ để thể hiện sự tinh tế của mình. Và có nhẽ bọn bắt cóc đột nhập vào, anh võ công cũng rất cao nhưng không hề biết gì cả. Cuộc điều tra đang dần đi vào bế tắc thì bất ngờ Tiểu Manh lên tiếng. Cô đã nghĩ ra một cách để có thể tóm gọn đám người bắt cóc đó. Tống Triệt nghe xong liền tỏ thái độ không đồng ý. Anh không muốn để cô mạo hiểm như vậy, trừ khi có người đi cùng cô. Mọi người vừa nghe xong liền hướng ánh mắt về phía của Mộ Dung Thần. Hết cách Mộ Dung Thần đành phải đồng ý. Chưa đến 1 phút 30 giây hai người đã biến hình thành một dáng vẻ khác. Mộ Dung Thần dù dáng vẻ nào thì cũng cứ phải gọi là đẹp ngất ngây con gà Tây. Quả nhiên đám người xấu đã bắt đầu để ý. Tống Triệt và Triều Không đứng cách đó không xa để âm thầm bảo vệ. Tống Triệt vốn mang trong mình dòng máu điên khi thấy cờ rút ân ái với nam nhân khác, nên mỗi lần nhìn thấy Mộ Dung Thần thân mật cùng Tiểu Manh liền nổi cơn điên muốn tới xiên hắn cho xong. Tối đến hai thanh niên tiếp tục công cuộc canh gác bên ngoài của mình. Tống Triệt tuy trong lòng cay cú lắm nhưng vì đại cuộc anh cũng đành chấp nhận. Phía trong phòng cặp đôi tỷ muội phát hiện có động tĩnh liền tắt đèn đi ngủ. Ngay lúc đó hai thanh niên cũng phát hiện có kẻ đột nhập. Cả hai xách kiếm lên đuổi theo để truy sát hắn ta. Hai người đuổi dọc theo con phố nhưng cuối cùng lại để mất dấu hắn. Chợt cả hai nhận ra mình đã trúng kế của bọn chúng. Cùng lúc đó Tiểu Manh chờ lâu quá nên ngủ quên lúc nào không hay. Bất ngờ Mộ Dung Thần phát hiện có khói mê được thổi vào. Anh cuống cuồng ngồi bật dậy nhưng chưa kịp làm gì đã thiếp đi. Lúc hai thanh niên quay lại thì đã không thấy người đâu nữa rồi. Không còn cách nào khác, hai thanh niên đành phải chia nhau ra để tìm kiếm. Trong đêm Mộ Dung Thần và Tiểu Manh bất ngờ tỉnh lại ở một nơi khỉ ho cò gáy nào đó. Nhìn thoáng qua nơi này cứ như là trốn bồng lai tiên cảnh, toàn là những cô nàng xinh đẹp ở đây. Chưa kịp hiểu chuyện gì thì có mấy cô nương chạy đến kéo Tiểu Manh ra ngồi xông hơi. Mộ Dung Thần lấy lý do mình bị dị ứng với nước nóng nên không muốn xông hơi.
Nhân cơ hội đó Tiểu Manh dò la một chút thông tin từ đám mỹ nữ kia, nhưng kỳ lạ thay bọn họ lại chẳng nhớ gì cả, chỉ biết mỗi ngày ăn xong lại ra đây ngồi xông hơi cho da rẻ mịn màng thôi, còn để làm gì thì cũng không biết, hỏng có nhớ. Nhân lúc mọi người không để ý, Mộ Dung Thần đã đến chỗ của cô nương xinh đẹp kia để làm quen cô ấy. Anh nói rằng nhà ở dưới phố huyện mới bị bắt đến đây được 3 hôm. Tất cả những người bị bắt đến đây đều là các mỹ nữ xinh đẹp, tổng cộng có 18 cô gái đã bị bắt đến đây. Mộ Dung Thần nhanh mắt đếm nhưng thấy thiếu một người. Cô ấy giải thích rằng tối qua có một cô gái mới đến nhưng liên tục khóc, chính vì thế bị nhốt vào một phòng riêng biệt rồi. Bất ngờ Tiểu Manh cảm thấy nhức cái đầu và ngất lịm đi. Một lát sau Tiểu Manh tỉnh lại trong phòng, tuy nhiên cô không nhớ chuyện gì vừa xảy ra cả. Chợt cô phát hiện ra vấn đề chính là ở cái hồ nước nóng đó. Sau khi xông hơi nhất thời sẽ dần mất đi ký ức, bảo sao các cô nương kia toàn ngồi nói chuyện xà lơ. Có lẽ tất cả bọn họ đã bị tẩy não bằng cách đó. Mộ Dung Thần chợt nhớ ra những lời lúc trước, Tiểu Mai nói anh dẫn Tiểu Manh ra ngoài đi tìm Tiểu Ái. Rất nhanh hai người đã tìm được phòng của Tiểu Ái. Tiểu Ái gặp lại được hai người thì tỏ ra vô cùng vui mừng. Mọi người chưa kịp nói chuyện gì thì bên ngoài có tiếng động, người đến không ai khác chính là Tiểu Mai. Tiểu Mai biết hai người đến đây tìm Tiểu Ái nên cố tình đến giúp hai người. Sở dĩ Tiểu Mai không bị mất ký ức là vì cô luôn tìm lý do để tránh xa cái hồ nước nóng đó. Mọi người nghe xong không một chút nghi ngờ. Vì tò mò không biết bọn chúng bắt người để làm gì, nên Tiểu Manh đã nhờ Tiểu Mai dẫn đường đi tìm tên cầm đầu. Ba người ngụy trang một cách nhìn mà không biết là nội gián luôn á. Họ đột nhập đến trước cửa phòng của tên cầm đầu. Tiểu Mai sợ bị xiên nên quay về đi ngủ trước. Còn hai người tiếp tục tiến gần đến phòng của tên cầm đầu để nghe ngóng tình hình. Thì ra tên cầm đầu lại là một người phụ nữ, bà ta tên Tăng Lang là một kẻ cuồng sắc đẹp. Bà ấy đang cố gắng tìm mọi cách để cải thiện vẻ bên ngoài của mình để có nhan sắc nghiêng nước nghiêng thành. Ngay lúc đó có một tên tiểu nô từ phía sau đi đến, tên trong phòng cũng đột ngột đi ra. Cả hai hiện đang bị mắc kẹt ở giữa. Trong tình thế cấp bách, Mộ Dung Thần nhảy số đóng giả tên tiểu nhị bưng trà vào cho Tăng Lang. Bất ngờ anh phát hiện ra bí mật động trời của bà đang muốn dùng máu của 18 thiếu nữ trẻ kết hợp cùng với hoa huyết đàm, như thế có thể vĩnh viễn duy trì được tuổi thanh xuân. Sau khi quay về mọi người ai cũng tỏ ra bất ngờ, thật không thể tin nổi bà ta lại là một kẻ ác ma như vậy. Nhưng trước mắt cần phải xử lý tên tiểu nô này cái đã. Sáng hôm sau, cả nhóm cùng nhau kéo tên tiểu nô ra ngoài để trải nghiệm dịch vụ xông hơi miễn phí. Tiểu Manh đang đứng phía xa hóng hớt thì vô tình chạm tay vào một cái cơ quan. Ngay lập tức bức tường phía đối diện được mở ra. Mọi người tỏ ra vô cùng bất ngờ về cái cơ quan đó. Chắc hẳn đây là một đường hầm bí mật được tạo ra để thoát hiểm. Nghĩ đến đây cả đám cùng nhau quay lại để lên kế hoạch cứu người. Tối đến mọi người cùng nhau hợp sức để đưa 18 cô gái theo mật đạo thoát hiểm đó trốn ra ngoài. Tưởng mọi chuyện sẽ dừng lại ở đó sao? Không hề, nó thực chất lại là một cái bẫy được tạo ra để mời bọn họ. Còn cô nương tốt tánh tên Tiểu Mai kia vốn dĩ là người của Tăng Lang. Ngay từ đầu cô ta đã cố tình dẫm dụ mọi người vào cái bẫy này. Huyết Nguyệt trận chính là nơi của sào nguyệt quỷ quái này. Nó dùng để cử hành nghi thức cải lão hoàn đồng của bà ta. Trên bầu trời mặt trăng cũng đã bắt đầu hiện ra. Ngay lập tức Tăng Lang lấy ra con dao nhỏ kề lên cổ Tiểu Manh để xin tí tiết. Đúng lúc đó hai thanh niên Tống Triệt và Triều Không dẫn một người đàn ông lạ mặt đến. Thì ra người này chính là cờ giúp của bà ta. Sở dĩ ông ta trẻ như vậy là do môn võ ông ấy đang tu luyện. Thấy người mình thầm thương ngày càng trẻ ra, khiến bà ấy sợ không môn đang hậu đối. Chính vì thế bà ta tìm đủ mọi cách cải lão hoàn đồng để xứng với ông ấy hơn. Biết không thể dùng lời nói để khuyên nhủ bà ta được, vậy nên ông ấy đã dùng tay để hủy đi đôi mắt của mình. Từ nay ta không còn nhìn thấy bà nữa, như vậy bà sẽ không lo bị xấu trong mắt ta nữa. Chứng kiến cảnh này khiến Tăng Lang hốt hoảng và ăn năn sám hối. Tiểu Manh kế bên cũng khóc cạn nước mắt vì quá lãng mạn. Mọi người vừa rời đi thì một cô gái cầm kiếm xuất hiện. Cô ta lấy ra một con rết và cho nó ăn máu của Tiểu Manh. Ngày hôm sau đám người của Tiểu Manh cùng nhau từ biệt đôi tình nhân giả. Trước khi đi Tăng Lang lấy huyết đàm hoa đem tặng cho Tiểu Manh. Sau đó mọi người cùng nhau từ biệt để lên đường tiến về Thương Vân Quốc. Thực ra Mộ Dung Thần sớm đã biết huyết đàm hoa trong tay Tăng Lang chỉ là hàng pha ke, nhưng sợ bà ta sốc thông tin mà chớt nên anh đã không vạch trần chuyện đó. Tối đến mọi người dừng chân tại một rừng trúc để nghỉ ngơi. Hai thanh niên cứ ngồi gần nhau là lại xảy ra cãi vã. Tiểu Manh ngồi giữa thấy nhức cái đầu nên đã đứng dậy rời đi. Sau khi chờ mọi người đi ngủ hết, Tiểu Manh lấy ra chiếc lệnh bài của Vân Nhai để đi hẹn hò. Quả nhiên ngay sau khi cô lấy ra chiếc lệnh bài đó thì Mộ Dung Thần liền xuất hiện. Anh lấy danh nghĩa của Vân Nhai đại hiệp đưa cô lên ngọn cây để xin lỗi. Trước đây anh đã hứa sẽ bảo vệ cho cô nhưng tối qua lại không thể đến. Tiểu Manh bản tính lương thiện nên cũng không để ý mấy chuyện đó. Cô cho rằng anh còn phải bảo vệ những người khác nữa, đâu chỉ riêng mình cô. Mộ Dung Thần nghe xong cảm thấy chạnh lòng. Anh lấy danh nghĩa của Vân Nhai để hứa với cô, từ nay về sau bất cứ khi nào cô gặp nguy hiểm, anh đều sẽ xuất hiện để bảo vệ cô. Nói xong anh liền khinh công rời, bỏ lại Tiểu Manh bơ vơ trơ trọi ngồi trên ngọn cây. Mộ Dung Thần quay lại gặp Trường Không để xin ý kiến. Ban đầu anh cứ nghĩ cô ấy chỉ đơn giản là sùng bái Vân Nhai, thật không ngờ tình cảm đó lại là thật bay ơi. Giờ anh không biết có nên nói cho cô ấy biết thân phận thực sự của mình không, tâm trí anh mông lung như một trò đùa. Bất ngờ Trường Không lấy ra cuốn bát tự của Tiểu Manh đưa cho Mộ Dung Thần xem. Hóa ra bát tự của cô ấy chính là Thuần Dương. Lúc này cô gái cầm kiếm xinh đẹp kia cũng đã quay về và báo cáo chuyện này cho chủ nhân của mình biết. Bà ta chính là trưởng môn của phái Kinh Nguyệt, đồng thời bà ta cũng là người năm xưa đã đánh bại Mộ Dung Giật khiến anh ta bị liệt nửa người. Chuyện quan trọng nhất chính là Tiểu Manh mang bát tự Thuần Dương.
Nói cách khác cô ta chính là thuốc dẫn cho huyết đàm hoa. Mọi chuyện bắt đầu trở nên rắc rối hơn rồi đây. Để cứu được ca ca của mình, Mộ Dung Thần bắt buộc phải tìm được huyết đàm hoa, hơn thế nữa phải có thuốc dẫn mang tên Tiểu Manh nữa. Hai người đang cùng nhau nói chuyện thì bất ngờ Tống Triệt dẫn Tiểu Ái đến tìm Tiểu Manh. Lúc này Mộ Dung Thần mới nhớ ra mình đã để quên cô ấy ở trên ngọn cây. Trên đường đi mọi người ghé qua quận Hà Chiếu, đúng lúc ở đây đang diễn ra đại hội hóa trang, không khí cứ như chảy hội. Mọi người tỏ ra vô cùng hào hứng với lễ hội này. Ai ai cũng chọn cho mình một chiếc mặt nạ riêng để tham gia lễ hội. Bất ngờ đám đông từ đâu kéo đến xô tách bọn họ ra mỗi người một nơi. Đám thích khách cũng nhân cơ hội này để ra tay đổ sát Tiểu Manh. Ngay lúc nguy cấp Mộ Dung Thần xuất hiện và đỡ cho Tiểu Manh một nhát kiếm. Sau đó anh ôm lấy tên thích khách và lao xuống dưới hồ nước. Mọi chuyện xảy ra quá nhanh khiến Tiểu Manh không biết gì cả. Mộ Dung Thần vừa đi thì Vân Nhai lại xuất hiện, rõ là vừa bị đâm một nhát chí mạng, vậy mà giờ hóa thân thành anh hùng mạnh mẽ trong chiếc áo choàng đen. Sau khi đánh lui đám thích khách, anh liền quay người bỏ đi. Mộ Dung Thần thì được đưa về trong tình trạng nguy kịch. Anh giả vờ giả vịt xin cô ban cho mình một nguyện vọng. Từ đó đến giờ anh chưa được hôn ai cả, nên muốn được một lần cảm nhận cái cảm giác đó. Tiểu Manh thấy vậy nên đã không chống cự để anh toại nguyện. Đang gian gian díu díu mập mờ thì Tống Triệt bất ngờ xuất hiện phá tan bầu không khí lãng mạn đó. Sẵn dòng máu bò tót, Tống Triệt rút kiếm để quyết xiên tên khốn này. Cũng may có Trường Không ngăn lại không thì toang. Đến lúc này Tiểu Manh mới biết mình vừa bị lừa. Cô tức giận bỏ đi ra ngoài, nhưng cảm giác hôn quả thực rất là ưng cái bụng. Ngày hôm sau mọi người tiếp tục cùng nhau lên đường hướng về Thương Vân Quốc. Tống Triệt bản tính ngay thẳng, liên tục bị Mộ Dung Thần dùng tiểu xảo trêu chọc khiến anh ta vô cùng cay cú. Ở một diễn biến khác, Chiết Tương quay về báo cáo tình hình cho trưởng môn. Đám thích khách hôm qua đến là vì huyết hoa đàm bên trong tay nải của Tiểu Manh. Cũng may bên đây toàn tướng 5 sao nên vẫn có thể miễn cưỡng gánh được hai chị em họ. Còn một chuyện cũng quan trọng không kém. Trong quá trình theo dõi, Chiết Tương phát hiện Vân Nhai chính là Mộ Dung Thần. Có lẽ hắn ta tiếp cận Giang Tiểu Manh cũng vì chuyện này. Nếu đã như vậy chúng ta cần phải set up lại kế hoạch thật kỹ càng trước khi hành động. Lúc này trời tối nên cả bọn đành phải nghỉ tạm ở trong rừng. Đi từ sáng đến tối chưa có gì trong bụng nên cả bọn rất sức cùng lực cạn. Thấy thế Trường Không và Tống Triệt đã xung phong đi kiếm đồ ăn. Một lát sau Trường Không mang về 2 con vịt super béo múp. Anh chưa kịp đón nhận lời khen từ Tiểu Ái thì Tống Triệt quay lại. Anh ta hoành hoang vác về một con cừu to tròn, trực tiếp dập tắt đi công sức của Trường Không. Ngay sau đó mọi người cùng nhau đánh chén chiến lợi phẩm. Đang ăn thì Tiểu Manh bỗng cảm thấy nhạt mồm nhạt miệng. Ngay lập tức Mộ Dung Thần móc ra một vò rượu đưa cho cô rất là ảo Malazada. Trong người có tí cồn, Tiểu Manh bắt đầu đanh đá hẳn ra. Cô khua môi múa mép, nói chuyện trên trời dưới đất chẳng hiểu mô với tê gì. Khi bể chứa đã đầy, cũng là lúc Tiểu Manh chuẩn bị cho chó ăn tre. Mộ Dung Thần thấy thế vội dìu cô ra bên ngoài để nôn. Lúc này Tiểu Manh nói cho Mộ Dung Thần biết một bí mật, lúc tưởng anh sắp chết cô đã rất lo lắng, và nụ hôn vô tri vô giác ấy khiến cô nhớ mãi đến bây giờ. Cô luôn tự nhủ với lòng, mình sẽ không phản bội Vân Nhai, nhưng giờ đây anh Tí hay anh Tèo, anh nào cô cũng thích. Phải chăng cô đã quá tham lam trong chuyện tình cảm này? Mộ Dung Thần nghe xong đang định thừa nhận thì cô đã ngất lịm đi vì say. Bỗng một đoạn ký ức cũ hiện về, cảnh tượng phái Kinh Nguyệt môn ra tay đổ sát đám nhân sĩ võ lâm. Giấc mộng này khiến Tiểu Manh bất ngờ tỉnh lại. Cô không hiểu tại sao mình lại có giấc mơ kỳ lạ như vậy. Tiểu Manh vội chạy đi tìm Mộ Dung Thần để hỏi chuyện, biết hôm qua cô uống say không nhớ chuyện gì, nên Mộ Dung Thần ra sức chém gió. Hôm qua cô nói ta đẹp trai khoai to rất xứng đáng làm vị hôn phu của cô. Cô còn rất ân hận vì đã từ hôn với ta nữa. Tiểu Manh biết thừa Mộ Dung Thần đang chém gió nên chẳng thèm quan tâm. Sau nửa ngày đi bộ, đoàn Phật thủ đến với một địa danh có tên là Thành Lương. Mộ Dung Thần vừa quay về đây thì những ký ức cũ năm xưa liền hiện về. Đây chính là nơi năm xưa Tiểu Manh đã cứu cô. Hai người đã cùng nhau ngồi ngay ở đó xin tiền, sau đó còn mua gà về để happy birthday Thúc Thúc. Nhưng Thúc Thúc cho rằng bọn nhóc đã đi ăn trộm tiền nên đã đánh cho Mộ Dung Thần một trận. Anh lấy ra túi tiền của mình và bắt đầu phân phát cho những kẻ ăn mày ở đây. Tiểu Manh thấy thế nên cũng lấy tiền của mình ra để từ thiện. Lũ trẻ ăn xin vừa chạy đi thì đánh rơi túi tiền. Tiểu Manh thấy thế vội chạy đến nhặt và đuổi theo để đưa cho bọn chúng. Tống Triệt vì lo sợ nên cũng đuổi theo để bảo vệ cho cô. Lúc Mộ Dung Thần phát tiền xong thì đã không thấy Tiểu Manh và Tống Triệt đâu rồi. Anh chợt nhận ra có kẻ đã cố tình tách bọn họ ra để làm chuyện mờ ám. Tiểu Manh và Tống Triệt đang mải mê đuổi theo lũ trẻ thì bất ngờ bị một tên tiểu nhị kéo vào thanh lâu quán. Hai người vừa vào trong thì thấy một đám mỹ nữ đang múa may quay cuồng. Tống Triệt bản tính ngay thẳng thấy thế vội kéo Tiểu Manh, nhưng Tiểu Manh từ bé đến lớn chưa biết thanh lâu là gì, nên muốn ở lại xem một chút. Một lát sau Tú bà dẫn ra một siêu phẩm có 102 của thanh lâu quán. Người này không ai khác chính là Chiết Tương của Kinh Nguyệt môn. Đứng trước dung mạo phi phàm của Chiết Tương khiến cho Tống Triệt không ngừng chảy nước miếng. Cùng lúc đó Mộ Dung Thần đến tìm một lão cái bang để hỏi thăm. Sau khi dùng vũ lực để dọa dẫm, cuối cùng ông ta cũng khai ra ông ta nói có người cố ý cho tiền để bọn họ tách Tiểu Manh khỏi nhóm và đưa đến thanh lâu quán. Còn sau đó để làm gì thì ông ta không biết. Quay lại phía bên này, sự xuất hiện của Chiết Tương khiến cho đám trai làng phái chảy nước miếng. Nhưng để được cùng Chiết Tương hút một điếu thì cần phải vượt qua thử thách của cô ấy. Tú bà cho người đem ra 500 mẫu bột màu, nhiệm vụ của đám trai làng là đoán ra màu son trên môi của Chiết Tương là gì. Vốn có kinh nghiệm phát minh trong ngành chế tạo mỹ phẩm nên không khó để Tiểu Manh có thể tìm ra câu trả lời. Cứ thế cô trực tiếp dập tắt mọi hy vọng của đám trai làng kia. Tiểu Manh sau đó bị lôi vào bên trong khiến cho Tống Triệt cũng không thể làm gì được.
Chiết Tương chủ động dùng nhan sắc của mình để quyến rũ Tiểu Manh. Tiểu Manh thấy thế thì tỏ ra vô cùng hoảng hốt, nhân cơ hội Tiểu Manh không để ý, cô ta đã rút dao ra để xin cô tí tiết. Cũng may Mộ Dung Thần xuất hiện kịp thời nên mới nhặt lại được cái mạng nhỏ của cô. Ngay sau đó Tống Triệt cũng xông vào, Chiết Tương bị hai gã đàn ông khống chế bắt lại. Biết mình không thể trốn thoát nên Chiết Tương đành khai ra hết. Cô ta nói rằng mình là người của Nam Nhân Quốc, trước giờ Nữ Nhi Quốc và Nam Nhân Quốc luôn đối đầu với nhau. Cũng vì lẽ đó mà ca ca của cô ta đã tử trận nơi xa trường. Sau đó cô ta bị bán vào đây làm kỹ nữ đến bây giờ. Chính vì thế mà cô ta sinh lòng thù hận muốn báo thù, vốn bản thân cũng là một nữ nhi. Tiểu Manh cũng có đôi lòng cảm thông với câu chuyện của cô ta. Tiểu Manh không nói nhiều lấy ra một con dao trực tiếp ngồi xuống cởi trói cho cô ta. Cô ta được nước làm càn giật luôn con dao trên tay của Tiểu Manh để giả vờ tự ngất. Mọi người tưởng thật nên muốn đưa cô ta đi theo. Mộ Dung Thần cảm thấy chuyện này quá vội vàng, cần phải suy tính rõ ràng trước khi quyết định. Nói xong anh đứng dậy rời đi. Sau khi quay về, Mộ Dung Thần đến gặp Trường Không để lấy thông tin. Anh ấy cho rằng cô ta cố ý tiếp cận Tiểu Manh là có ý đồ xấu. Tuy nhiên Trường Không đã điều tra rất kỹ hồ sơ của cô ta, nhưng chẳng có phát hiện gì bất thường. Trước mắt chỉ có thể âm thầm quan sát xem tình hình thế nào đã. Tiểu Manh dẫn mọi người quay lại thì gặp Tiểu Ái đang lang thang, nước mắt đẫm lệ. Tiểu Ái tuy to xác nhưng lại chẳng thể làm gì khác ngoài khóc lóc. Cả bọn vừa đi được một đoạn thì Tiểu Ái có một phát hiện bất ngờ mới. Mộ Dung Thần đã vẽ lại chân dung của Tiểu Manh dán khắp thành để tìm kiếm. Tiểu Manh thấy thế tỏ ra vô cùng tức giận, nhưng khi gặp lại nhau thì cô lại bất ngờ thay đổi thái độ. Nghĩ anh thực sự quan tâm đến mình nên cô cũng cảm thấy có đôi chút gọi là tự an ủi bản thân. Tống Triệt bây giờ đã có đối tượng mới nên cũng không còn ghen ăn tức ở như trước nữa. Ngay sáng hôm sau mọi người lại tiếp tục hành trình tiến về Thương Vân Quốc. Tống Triệt mải mê quan tâm đến Chiết Tương khiến cho con ngựa cảm thấy tủi thân mà chạy đi mất. Đoàn phượt thủ đi được một lát thì bắt đầu tiến vào khu vực sương mù. Nơi này sương mù dày đặc nên tầm nhìn có đôi chút hạn hẹp. Mộ Dung Thần cảm thấy lo lắng nên nhắc nhở mọi người phải hết sức cẩn thận. Quả nhiên đây là cái bẫy của trưởng môn phái Kinh Nguyệt, bà ta giăng sẵn ra để chờ bọn họ chui vào. Mọi người đi vòng quanh sô-cô-la cả mấy vòng rồi, nhưng cuối cùng vẫn quay về vị trí cũ. Để tăng thêm khả năng sống sót, cả đám quyết định chia làm 3 nhóm để đi dò đường. Mộ Dung Thần xung phong chọn Chiết Tương để thăm dò cô ta. Tiểu Manh thì nghĩ anh ta ham mê của mới vật lạ nên đã chọn Tống Triệt để khiêu khích. Tuy nhiên tất cả hành vi cử chỉ của bọn họ đều nằm trong tầm ngắm của Kinh Nguyệt trưởng môn, bởi lẽ đây là trận pháp do bà ta tạo ra. Tầm nhìn lúc này càng ngày càng trở nên hạn hẹp, nhưng kỳ lạ thay mọi người vẫn nghe thấy tiếng của nhau. Lúc này Mộ Dung Thần đưa ra một kết luận, đây chính là trận pháp song song, hay nói cách khác là một không gian song song. Chính vì thế chỉ cần thoát ra khỏi khu rừng này là được. Tiểu Manh và Tống Triệt vừa đi được một đoạn thì bất ngờ Tống Triệt nhìn thấy con ngựa của mình. Cứ thế anh bỏ Tiểu Manh một mình ở lại để đuổi theo con ngựa đó. Tống Triệt vừa chạy được một đoạn liền nhìn thấy ảo giác chiến tranh dành cho mình. Tiểu Manh cũng cùng chung số phận, cô bất ngờ nhìn thấy ký ức năm xưa về Mộ Dung Thần và Thúc Thúc. Sau một hồi quan sát cô phát hiện ra đó chính là câu chuyện trước đây của mình. Quả nhiên trên tay cô có hình con bướm xuân giống y cô bé trong câu chuyện. Mộ Dung Thần cũng bất ngờ nhìn thấy ký ức vui vẻ lúc bé của mình và Kaka, nhưng chẳng ai trong bọn họ nhận ra tất cả những chuyện này chỉ là ảo ảnh, được tạo ra để kích động tâm lý của bọn họ. Cũng nhờ thế mà Tiểu Manh biết được những chuyện trước đây của mình. Cô và Mộ Dung Thần vốn đã có cơ duyên sâu đậm với nhau từ nhỏ. Cũng vì cứu cô nên bây giờ anh mới mang theo hàn độc trong người. Vì bất đắc dĩ nên cả hai phải xa nhau. Cô cứ thế rơi nước mắt mà không hiểu lý do tại vì sao. Tiểu Manh nhất thời phải tiếp nhận quá nhiều thông tin nên cảm thấy nhức cái đầu. Cô cứ thế ngồi gục xuống vì cảm xúc. Sau khi bình tĩnh lại, cô đứng lên và đi tìm Mộ Dung Thần. Lúc này Mộ Dung Thần đang mải mê chìm đắm trong ảo ảnh ký ức mà không hề hay biết. Anh bị mê hoặc đến ngu ngơ khờ dại. Anh cứ thế xách kiếm lên để tự kết liễu đời mình. Chiết Tương tuy là thuộc hạ của Kinh Nguyệt môn, nhưng cũng không tránh được ảo ảnh do trận pháp này tạo ra. Những ký ức đau buồn năm xưa bỗng chốc hiện về, khiến cô ta không cầm được lòng. Cứ thế cô ta vác kiếm lên để kết liễu bản thân. Đúng lúc đó Tiểu Manh xuất hiện và ngăn cô ta lại. Chiết Tương thoát khỏi ảo ảnh vội vã băng bó vết thương lại cho Tiểu Manh. Hai người chưa kịp nói chuyện gì thì phía xa có tiếng của Tống Triệt. Lúc này Tống Triệt vẫn đang chìm đắm trong ảo ảnh, anh miệt mài vào rừng chặt cây đốn củi. Mộ Dung Thần đi qua thấy tò mò nên cũng đứng lại xem. Tống Triệt nhìn gà hóa thóc, thấy Tiểu Manh và Mộ Dung Thần đang cùng nhau âu yếm, anh mất quyền kiểm soát vác kiếm lên dí cho Mộ Dung Thần chạy cong mông. Hai người vờn nhau chạy thẳng đến chỗ của Tiểu Manh. Chiết Tương thấy Tống Triệt vẫn chưa thoát khỏi ảo ảnh nên đã ra tay tặng cho anh 2 cái tát. Tống Triệt tỉnh lại mà không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Mộ Dung Thần nhìn thấy vết thương trên tay Tiểu Manh, cô nói rằng mình bất cẩn ngã nên bị thương. Cũng may có Chiết Tương giúp băng bó kịp thời nên không sao. Mà hình như tổ đội này vẫn còn thiếu vài người. Ai bị ảo ảnh làm cho đau buồn chứ Trường Không và Tiểu Ái thì hoàn toàn ngược lại. Cả hai tranh thủ cơ hội đó để tỏ tình với nhau. Chợt cả hai nhận ra mình vẫn còn những đồng đội khác nữa, nên Tiểu Ái đã kéo Trường Không quay về thực tại để gặp lại mọi người. Kinh Nguyệt trưởng môn mất bao nhiêu máu và công sức để tạo ra trận pháp này, ai có mà dè lại lỗ nhiều hơn là lãi. Tối đến mọi người cùng nhau di chuyển đến một căn nhà hoang sau núi để nghỉ ngơi. Tiểu Manh vào trong nằm mở mắt để đấy nhưng không ngủ. Chờ lúc mọi người ngủ hết, cô mới nhẹ nhàng lẻn ra ngoài vào tận rừng sâu. Lúc này cô rút dao ra, đang định dừng cuộc chơi thì bị Mộ Dung Thần ngăn cản. Cô tỏ ra hoài nghi về sự xuất hiện kịp thời này của anh. Chẳng lẽ huynh rảnh rỗi sinh nông nổi, suốt ngày đi theo để bảo vệ ta hay sao chứ? Nói xong cô chạy đến ôm anh vào lòng,
Thì ra cô đã cố tình dùng cách này để xác minh thân phận của anh. Anh luôn ở bên để chăm sóc và bảo vệ cô mà cô lại chẳng hề hay biết. Cô nói rằng lúc ở bên trong ảo ảnh, cô đã nhớ lại tất cả những chuyện trước đây của hai người. Nhưng có điều cô vẫn chưa nhận ra anh chính là Mộ Dung Thần luôn kề bên cô mỗi ngày. Nói vòng vo Tam Quốc, Mộ Dung Thần quyết định cho cô biết thân phận thực sự của mình. Ngay lúc Tiểu Manh đưa tay lên cởi lớp mặt nạ đó ra thì Trường Không xuất hiện. Trường Không nói mình dậy đi vệ sinh không thấy cô nên vội đi tìm. Tiểu Manh nghe xong không nghĩ nhiều quay về đi ngủ. Ngay sau đó Mộ Dung Thần xuất hiện, anh biết Trường Không cố tình đến để ngăn cản anh tiết lộ thân phận thực sự của mình. Bởi lẽ Trường Không lo sợ một khi Tiểu Manh biết được bí mật này sẽ thay đổi quyết định. Đến lúc đó cho dù có huyết đàm hoa trong tay cũng vô ích. Mộ Dung Thần nghe xong vẻ mặt trầm ngâm, chắc hẳn anh cũng đã có đáp án trong lòng. Tiểu Manh quay về trong bộ dạng tiếc nuối, bất ngờ có một vòng tay dang rộng ôm cô vào lòng. Không ai khác chính là Mộ Dung Thần. Nghĩ Mộ Dung Thần đang cố tình trêu chọc mình, nên cô thừa nhận mình có tình cảm với anh, nhưng tình cảm cô dành cho Vân Nhai còn nhiều hơn thế. Cô tự cảm thấy có lỗi khi cùng lúc đem lòng thích anh Tý lẫn anh Tèo. Sợ chuyện này về lâu về dài sẽ làm tổn thương anh, nên hôm nay cô quyết định sẽ nói ra hết. Mộ Dung Thần nghe xong có đôi chút chạnh lòng, nhưng anh vẫn cố tỏ ra mạnh mẽ trước mặt cô. Ngày hôm sau đoàn phượt thủ dừng chân trước Bạch Lộ Sơn Trang. Nơi này bề thế uy nghiêm chắc hẳn là rất giàu có, cả bọn đang bàn tán sôi nổi thì bên trong xuất hiện một idol tốt tốt. Anh ta vừa nhìn đã biết ba người chính là gái giả trai, anh ta tự giới thiệu mình tên Lục Phi, là trang chủ của Bạch Lộ Sơn Trang này. Thấy hắn ta có vẻ thích con gái nên Tiểu Manh đã nhanh trí xin hắn ta cho mọi người ngủ nhờ một đêm. Lục Phi nghe xong lập tức đồng ý. Tiểu Manh vừa vào bên trong đã tỏ ra vô cùng bất ngờ với những đồ quý giá ở đây. Mộ Dung Thần vừa nhìn qua đã thấy có gì đó sai sai. Anh không ngần ngại nói cho cô biết tất cả những món đồ đó đều giả. Lục Phi nghe xong không những không tức giận mà còn nhẹ nhàng giải thích cho mọi người hiểu. Những món đồ ở đây tuy là giả nhưng hàng lại là thật. Bởi lẽ thị hiếu của người dùng lúc nào cũng thích ngon bổ rẻ, đâu phải ai cũng có tiền để mua mấy món đồ hàng hiệu đâu. Nắm bắt được tâm lý đó nên Lục Phi đã đánh thẳng vào tệp khách hàng này, và cơ ngơi hiện tại của anh cũng nhờ bán những thứ đó mà có. Mọi người nghe xong cảm thấy vô cùng khâm phục về tài năng nhìn xa trông rộng của anh ta. Mộ Dung Thần thấy Tiểu Manh thân thiết với trai lạ nên đã tìm cách để gây sự chú ý. Anh nói rằng trước đây mình có đọc qua mấy cuốn truyện tranh, nội dung bên trong kể mảnh đất này năm xưa là của Đàm Hoa Sơn Trang, mà Đàm Hoa Sơn Trang là nơi duy nhất nuôi trồng được huyết đàm hoa. Nhưng sau khi hoa huyết đàm nở thì Đàm Hoa Sơn Trang liền gặp biến cố. Trên dưới 100 người trong phủ đều bị Kinh Nguyệt môn sát hại, huyết đàm hoa cũng từ đó mà lặn không sủi tăm. Lục Phi nghe xong không chút lo lắng, anh ta nói rằng mình là dân làm ăn buôn bán được giá là mua thôi, chứ hơi đâu mà nghe mấy chuyện tào lao. Bạch Lộ Sơn Trang nói rộng lớn thế nhưng lại sắp xếp cho 6 người ngủ chung một phòng. Đã thế còn chẳng có giường nệm gì nữa chứ. Mộ Dung Thần sẵn đang ghen nên mượn chuyện này để nói xấu. Lục Phi, Tống Triệt ngồi bên thấy ngứa tai quá đành phải lên tiếng. Anh cho rằng Mộ Dung Thần là một kẻ không biết điều, đã đi ăn nhờ ở đậu nhà người ta lại còn đi nói này nói nọ. Đúng thật là chẳng ra làm sao cả. Nói chuyện một hồi mọi người thấy chán quá nên bỏ ra ngoài hết. Lúc này trong phòng chỉ còn lại Tiểu Manh và Mộ Dung Thần. Thực ra Tiểu Manh cũng cảm thấy tên Lục Phi đó có vấn đề, vậy nên cô mới cố tình tiếp cận hắn để thăm dò tình hình. Hắn ta nổi tiếng là buôn bán hàng giả nhưng với mấy món đồ vớ vẩn đó, sao lại có thể giàu nhanh như vậy được? Chẳng có nhẽ hắn ta có liên quan đến huyết đàm hoa giả? Chờ đến khi tối muộn Mộ Dung Thần bắt đầu hành động, anh rón rén tiến đến phòng khách để điều tra. Mộ Dung Thần đi xung quanh một vòng thì phát hiện bức tranh trước mặt có vấn đề. Quả nhiên bên trong đó có cất giữ bí mật thầm kín. Phía bên ngoài Tống Triệt nằm mãi không ngủ được nên ra ngoài rủ Chiết Tương đánh nhau. Chiết Tương trước giờ chưa thấy ai liều như tên này nên muốn ra tay dạy cho hắn một bài học. Cùng lúc đó Lục Phi mang chăn ga gối đệm đến cho Tiểu Manh, sẵn tiện cô nhờ Lục Phi vào trong phòng để bàn chuyện làm ăn. Cô liên tục nói những chuyện trên trời dưới đất, mục đích cuối cùng là để giữ chân Lục Phi ở đây càng lâu càng tốt. Mộ Dung Thần bên này cũng đã xong việc. Anh vừa ra ngoài thì thấy Chiết Tương và Tống Triệt đang choảng nhau, nghĩ hai người chỉ đang giao lưu võ thuật đơn thuần nên anh cũng mặc kệ. Sáng hôm sau Tống Triệt tỉnh lại với thương tích đầy mình, đúng là đã yếu còn hay da rẻ. Lục Phi biết chuyện nên cũng đến để hỏi thăm. Tiện đây Tiểu Manh cũng muốn xin Lục Phi cho cả bọn ở lại thêm một ngày nữa để điều trị vết thương cho Tống Triệt. Lục Phi nghe xong không suy nghĩ nhiều liền gật đầu đồng ý. Tối đến Mộ Dung Thần dẫn Tiểu Manh đi xem phát hiện bí mật của mình. Hai người vào bên trong thì bất ngờ phát hiện những hộp huyết đàm hoa giả không còn ở đây nữa. Đúng lúc đó Lục Phi dẫn cả bọn đến đây để xem kịch. Hắn ta nói rằng mình đã chuẩn bị hầm rượu này để chiêu đãi khách quý như mọi người. Những lời nói của hắn phút chốc biến Mộ Dung Thần thành một kẻ ngốc. Tức quá không làm gì được nên Mộ Dung Thần đã người lùi bước về sau để bỏ đi. Tiểu Manh thấy thế nên cũng chạy theo để an ủi. Cô chọn tin Mộ Dung Thần chứ không phải tên Lục Phi kia. Đơn giản bởi vì thời gian quen nhau của hai người lâu hơn hắn ta. Mặc cho lý do là gì nhưng Mộ Dung Thần cũng có đôi chút được an ủi. Mộ Dung Thần cho rằng số hàng giả vẫn còn ở bên trong đó, bởi lẽ hắn không thể nào di chuyển chúng một cách nhanh như vậy được. Nói xong hai người vội quay lại bên trong để tìm kiếm. Quả nhiên số huyết đàm hoa giả vẫn còn nguyên ở đó. Chúng chỉ được nhẹ nhàng quay vào bên trong mà thôi. Tang chứng vật chứng rõ ràng khiến cho Lục Phi không có cách nào để chối cãi. Hắn ta khai rằng lúc trước có một người tên Hề Tiên Sinh đưa cho hắn ta một bức vẽ và yêu cầu hắn ta sản xuất hàng loạt huyết đàm hoa giả để cung cấp cho ông ta. Thấy lợi nhuận trong vụ làm ăn đó quá lớn nên hắn ta cũng chỉ nhắm mắt làm bừa. Có điều mỗi lần ông ta đến lấy hàng đều mặc đồ đen và đội mũ che mặt nên hắn ta cũng không biết người đó là ai cả.
Tuy nhiên trên người ông ta có một mùi hương rất đặc biệt, chỉ cần ngửi qua một lần sẽ nhớ đến già. Mộ Dung Thần vừa nghe xong liền lấy ra một túi thơm đưa cho hắn ta. Quả nhiên là mùi hương đó, đây là mùi hương của hoa hoe, loại hương liệu nổi tiếng của nước Thương Vân. Ngày hôm sau mọi người cùng nhau lên đường tiến vào lãnh thổ của nước Thương Vân. Bất ngờ trên phố có một cô gái đang phóng ngựa lao thẳng về phía bọn họ. Cũng may cô ta nhấn phanh kịp thời, không thì đã toang. Cô ta vừa xuống ngựa đã muốn đến gây chuyện, nhưng tiếc thay cô ta gặp phải Chiết Tương mỹ nữ đanh đá giỏi võ. Hai bên đang chuẩn bị lao vào giao tranh thì bị một vị công tử khác ngăn, lại không biết hắn ta nói gì mà cô gái kia chịu lên ngựa bỏ đi. Tiểu Manh cho rằng nước Thương Vân này thật quá là vớ va vớ vẩn. Đoàn phượt thủ tiếp tục tiến sâu vào bên trong thành. Ở đây mọi người vô tình bắt gặp một buổi đấu giá huyết đàm hoa do chính quan phủ đứng ra tổ chức. Vì có khách quý từ xa đến chơi, nên đại giá Mộ Dung Thần quyết định mua luôn một cái biệt viện rộng lớn để cho mọi người nghỉ ngơi. Nơi đây rộng rãi sang trọng vô cùng, khiến cho mọi người ai nấy đều cảm thấy vô cùng thoải mái. Không những thế, Mộ Dung Thần còn hào phóng đưa cho Tiểu Manh $1 thần trưởng để đi tiêu giúp mình. Quá cảm động với tấm chân tình đó nên Tiểu Manh đã rủ Tiểu Ái và Chiết Tương ra ngoài shopping. Quả không sai khi nói người đẹp vì lụa, lúa tốt vì phân. Chiết Tương đã đẹp sau khi có lụa gấm bao quanh thì càng tô thêm cái vẻ minh tinh màn ảnh của mình. Ba người chuẩn bị rời đi thì tên Lúc Sáng lại xuất hiện. Hắn ta định giở trò tán tỉnh nhưng đã bị Tiểu Manh thẳng thắn từ chối. Ba người vừa ra bên ngoài thì gặp Tống Triệt. Anh ta thấy có kẻ muốn ve vãn gái đẹp nên đã ra mặt dọa cho hắn ta chạy mất dép. Nhưng khi anh quay lại nhìn Chiết Tương thì đứng hình khoảng chừng là 10 giây. Chiết Tương trước giờ không quen mấy kiểu tình cảm nam nữ kiểu này nên cũng có đôi chút e ngại. Ngày hôm sau mọi người cùng nhau di chuyển đến địa điểm diễn ra buổi đấu giá. Bất ngờ Tiểu Manh gặp được Bát Hoàng tử cũng đang ở đây. Hai anh em gặp nhau ở đây thì tỏ ra rất vui vẻ. Bát Hoàng tử nói rằng nữ hoàng nhận được thiệp mời tham gia buổi đấu giá này và anh ở đây để thay nữ hoàng thực hiện điều đó. Hai người đang nói chuyện vui vẻ thì Tống Triệt và Mộ Dung Thần chạy đến hóng hớt. Ngay lập tức mọi chuyện trở nên rắc rối hơn. Tiểu Manh nhanh trí giải thích rằng mình và bọn họ cùng nhau lập team để đi phượt dạo. Bát Hoàng tử nghe xong thì tin sái cổ, bất ngờ này chưa qua thì bất ngờ khác lại đến. Tiểu Manh gặp lại rất nhiều người quen ở đây, dường như có kẻ đã cố tình sắp đặt chuyện này. Rất nhanh buổi đấu giá đã được bắt đầu và người đứng ra tổ chức này là Khê Tiên Sinh. Khê Tiên Sinh bộ dạng thần bí lấy ra huyết đàm hoa cho mọi người chiêm ngưỡng. Cuộc đấu giá mới chỉ sương sương ở màn dạo đầu mà tên áo tím đã hết tiền bỏ chạy. Lúc này Bát Hoàng tử và Mộ Dung Thần mới bắt đầu ra mặt đấu đá với nhau. Con số ban đầu từ 100 lượng, bây giờ đã lên tới 6.000 lượng. Tiểu Manh ngồi giữa chỉ nghe thôi mà cảm thấy tiếc hùi hụi. Ngay lúc đó Mộ Dung Thần hiên ngang đứng dậy tiến lên phía trước. Anh ra hiệu cho Trường Không cởi bỏ lớp mặt nạ của Lục Phi ra, anh cố tình làm như vậy để ép Lục Phi phải ra mặt. Và vị Khê Tiên Sinh đó không ai khác chính là Lục Phi. Hắn ta cảm thấy tò mò tại sao Mộ Dung Thần lại có thể nhìn ra được chuyện này. Mộ Dung Thần vì muốn một lần được ra rẻ trước mặt Tiểu Manh nên đã đứng ra phân tích cặn kẽ cho mọi người hiểu. 10 năm trước Đạm Hoa Sơn Trang bị họa diệt môn do Kinh Nguyệt môn gây ra. Sau thời gian đó huyết đàm hoa cũng mất tích. Lục Phi là một thương nhân nên khi thấy mảnh đất đó bán rẻ liền mua lại. Vô tình trong lúc xây dựng Bạch Hoa Sơn Trang lại đào được nó. Vốn là một thương nhân nên khi có được bản giới hạn trong tay, hắn ta đã ra sức sản xuất các bản hàng nhái, sau đó tung ra thị trường nhằm thu lợi bất chính. Mọi người nghe xong ai nấy đều tỏ ra vô cùng thán phục về tài năng suy đoán của Mộ Dung Thần. Đúng lúc đó một loạt bom khói được quăng ra và Lục Phi cùng huyết đàm hoa cũng biến mất. Mọi người thấy thế vội lao ra ngoài để đuổi theo hắn ta, riêng Mộ Dung Thần và Trường Không thì vẫn ở lại. Anh cho rằng kẻ mang huyết đàm hoa đi không phải là Lục Phi, bởi lẽ Lục Phi tổ chức ra cuộc đấu giá này là thực sự muốn bán nó đi. Nói cách khác có kẻ đang đứng phía sau để thao túng chuyện này. Phía bên ngoài mọi người đã chia nhau ra lục soát từng ngõ ngách trong thành, nhưng vẫn không thấy Lục Phi đâu, mọi người không lấy được thứ mình muốn. Dù vậy họ vẫn vui vẻ tạm biệt nhau trước khi rời đi. Mọi chuyện xảy ra nhanh quá khiến Tiểu Manh chưa kịp phục hồi cảm xúc. Đúng lúc đó có một người đưa đến cho Tiểu Manh một mảnh tin nhắn, trong đó nói rằng Mộ Dung Thần và Trường Không đã tìm ra manh mối, hẹn cô đến luôn quán trà để bàn bạc. Tiểu Manh xem xong không chút nghi ngờ dẫn mọi người đến quán trà để hội ngộ cùng hai người kia. Trong lúc chờ đợi cả đám nghe thấy bên ngoài có tiếng động, Tiểu Manh liền hóng hớt showbiz, liền bị hai chị em cô gái kia bắt vạ. Cô ta nói rằng chính Tiểu Manh là kẻ đã gian díu cùng với vị hôn phu của cô ta. Hai bên cứ thế nói qua nói lại dẫn đến hiềm khích. Trong lúc giằng co cô gái kia không may trượt chân rơi từ tầng 2 xuống và lịm luôn tại chỗ. Ngay sau đó đám quan binh cũng từ đâu xuất hiện, bọn chúng không nói nhiều lao thẳng lên để bắt Tiểu Manh. Tống Triệt thấy thế liền đứng ra ngăn cản, hai bên cứ thế lao vào chém lung tung lẫn nhau. Mọi chuyện sẽ không có gì nếu Chiết Tương không tự nguyện để cho bọn chúng bắt được. Ngay lập tức đám người của Tiểu Manh bị bắt nhốt vào đại lao. Bọn chúng không nói nhiều, trực tiếp trói Tiểu Manh lên cột để thẩm vấn. Nói là thẩm vấn thế nhưng bọn chúng lại rắc muối lên người cô, sau đó dùng roi ra thẳng tay mà quất xuống. Chứng kiến người con gái mình yêu bị hành hạ khiến Tống Triệt như muốn phát điên. Cùng lúc đó Mộ Dung Thần và Trường Không đến Diệp phủ để gặp Diệp Chi huyện. Anh nói rằng mình đến đây để giúp đỡ điều tra phá án vụ đánh cắp huyết đàm hoa. Sau một hồi dò la thông tin thì dường như Diệp Chi huyện không hề biết gì về chuyện này. Hai người đang cùng nhau nói chuyện thì tên tiểu nô hớt hải chạy vào thông báo Diệp tiểu thư bị người ta đổ sát trên phố rồi. Nghe nói người đó tên Giang Tiểu Manh. Mọi người nghe xong vội vã di chuyển đến nhà lao để xem xét tình hình. Lúc mọi người đến nơi thì Tiểu Manh đã bị bọn chúng đánh cho bất tỉnh nhân sự. Trường Không cho bọn chúng biết Mộ Dung Thần chính là ngũ hoàng tử của nước Thương Vân. Bọn chúng nghe xong thì đã biết thế nào là lễ hội. Mộ Dung Thần lấy danh nghĩa hoàng tử của mình ra để bảo lãnh ba người ra ngoài.
Anh hứa sau 3 ngày sẽ cho Diệp Chi Huyện câu trả lời rõ ràng về chuyện này. Sau khi quay về, mọi người cùng nhau nói chuyện thì mới vỡ lẽ. Thì ra bọn họ đã trúng kế của kẻ đứng sau chuyện này. Mộ Dung Thần giao lại Tiểu Manh cho mọi người chăm sóc. Sau đó anh kéo Trường Không ra ngoài để dặn dò thêm. Bây giờ ta ra ngoài điều tra thu thập manh mối, ngươi ở lại giúp ta chăm sóc Tiểu Manh. Chỉ như thế ta mới có thể yên tâm phá án. Nói xong anh lặng lẽ một mình rời đi. Mộ Dung Thần vừa rời đi thì Tiểu Manh tỉnh lại. Cô nhìn quanh một lượt không thấy Mộ Dung Thần đâu nên đã tỏ ra vô cùng lo lắng. Cũng may có mọi người ở bên chăm sóc và động viên nên cô cũng phần nào cảm thấy yên tâm hơn. Một lát sau mọi người cùng nhau ra ngoài ăn cơm, chỉ còn lại mỗi Tiểu Manh và Tống Triệt ở trong phòng. Tiểu Manh lấy lý do mình thèm ăn gà bó lá sen và nhờ Tống Triệt làm giúp mình món đó. Tống Triệt nghe xong không chút suy nghĩ chạy thẳng xuống bếp. Nhân cơ hội đó Tiểu Manh một mình lẻn ra ngoài. Lúc này Mộ Dung Thần đang đi lấy thông tin từ chim lợn khắp nơi trong thành. Lần này đi điều tra ngoài thông tin về vụ án mạng vừa xảy ra, còn có cả thông tin về Chiết Tương nữa. Mộ Dung Thần đang đứng trên cầu thì vô tình nhìn thấy quả mông quen quen đang lượn lờ dưới phố. Người đó không ai khác chính là Tiểu Manh. Tiểu Manh chán cơm thèm phở tính ra ngoài ăn nhưng không có. Đói quá cô ngồi gục xuống và ngất luôn tại chỗ. Ngay sau đó Mộ Dung Thần xuất hiện và đưa cô đi. Một lát sau Tiểu Manh tỉnh lại ở một nơi rất xa và lạ. Biết Tiểu Manh đang đói nên Mộ Dung Thần đã chuẩn bị sẵn một bàn đồ ăn cho cô. Liêm sỉ gì tầm này, cô thấy đồ ăn thì mắt sáng như sao. Sau khi ăn xong, cô nhờ Vân Nhai giúp mình đi tìm Mộ Dung Thần. Cô nói mình không biết tại sao nữa nhưng khi tỉnh lại không thấy anh cô đã cảm thấy rất lo lắng. Mộ Dung Thần nghe xong không nói gì chỉ gật đầu cái nhẹ. Trước khi đi anh nói cho cô biết một manh mối nhỏ, chỉ cần điều tra những người xung quanh Diệp tiểu thư sẽ tìm ra manh mối. Nói xong anh đứng dậy rời đi. Ngay khi quay về Tiểu Manh chạy thẳng đến Diệp phủ để nghe ngóng thông tin. Người đứng bên cạnh Diệp Chi Huyện chẳng phải là nha hoàn trong phủ sao? Tại sao cô ta lại gọi ông ấy là cha? Sau khi hỏi ra mới biết cô ta tên Diệp Linh Nhi là con riêng của Diệp Chi Huyện. Trước đây vì ngoại hình cô ta quá ô mai xấu nên Diệp Chi Huyện không nhận cô ta, nhưng bây giờ Diệp tiểu thư mất rồi nên cô ta mới có cơ hội thay thế. Tiểu Manh nghe xong vội vã quay về thông báo chuyện này cho mọi người. Cô nói mình đã vận dụng bộ não 200 IQ để điều tra và phát hiện ra chuyện này. Bây giờ chỉ cần điều tra động cơ của Diệp Linh Nhi nữa là xong. Tối đến Chiết Tương và Tống Triệt bịt mặt lẻn vào Diệp phủ. Hai người lom rom bước, di chuyển nhẹ nhàng vào phòng tang lễ. Tống Triệt ngày thường hung dữ là thế nhưng hôm nay lại cảm thấy rén lạ thường. Anh liên tục nấp phía sau Chiết Tương để cảm thấy an toàn hơn. Chiết Tương thì ngoài xinh đẹp, giỏi võ thì còn rất gan dạ. Cô tiến lên phía trước quan tài mở ra để kiểm tra. Tống Triệt đứng đối diện chỉ biết há hốc mồm vì sợ. Sau khi kiểm tra Chiết Tương phát hiện những vết thương trên người Diệp tiểu thư đều không phải là chí mạng. Cô ấy không phải bị ngã chớt mà bị trúng độc. Trước khi đến chỗ Tiểu Manh cô ấy đã bị hạ độc. Lúc đang giằng co thì độc tố phát tác khiến cô ấy mất kiểm soát và rơi xuống dưới. Những người xung quanh chứng kiến không biết liền cho rằng cô ấy bị ngã mà chớt. Xong việc hai người đóng nắp quan tài trước khi rời đi. Vừa ra bên ngoài thì có hai sợi dây ở đâu bay đến quấn quanh người họ để thoát khỏi chuyện này. Tống Triệt đã huênh hoang ra mồm giải thích. Anh nói rằng Diệp tiểu thư là bị hạ độc chất chứ không liên quan gì đến Tiểu Manh. Nếu Diệp Chi Huyện không tin có thể cho gọi pháp y đến kiểm tra. Diệp Linh Nhi thấy thế liền đứng ra khóc lóc thảm thương. Cô ta nói rằng chính hai kẻ này đã cố tình lẻn vào đây để tiêm chất độc vào thi thể. Mục đích nhằm che giấu tội danh xiên người của mình. Cô ta bắt đầu diễn vở kịch xúc động, khiến cho Diệp Chi Huyện không tin cũng phải tin. Ông hạ lệnh đem hai người ra ngoài chém đầu nhanh còn kịp deadline. Đúng lúc đó Mộ Dung Thần xuất hiện. Mộ Dung Thần nói rằng mình đã cho hai người này đến đây để điều tra. Thời hạn cũng đã đến, bây giờ chính là lúc đưa ra câu trả lời thích đáng cho Diệp Chi Huyện. Tên công tử áo xanh này tên Trường An, là vị hôn phu của Diệp tiểu thư. 2 ngày trước khi Diệp tiểu thư vừa mới mất, lúc Trường An đang chuẩn bị đi ngủ thì nghe thấy có một giọng nói quen quen. Anh ơi, anh ở lại với em đi, anh ở lại. Hắn ta nghe xong sợ hãi leo lên giường đắp chăn đi ngủ, nhưng tiếng khóc đó càng ngày càng lớn khiến anh không tài nào ngủ được. Thì ra đó chính là chiêu trò của Tiểu Manh và Mộ Dung Thần, nhờ thế mà tên Trường An này mới chịu khai ra hết sự thật. Hắn ta nói rằng người sát hại Diệp tiểu thư không ai khác chính là Diệp Linh Nhi. Vốn dĩ hắn ta và Diệp Linh Nhi là một đôi trời sinh, nhưng vì Diệp tiểu thư nhìn trúng hắn, nên hắn mới miễn cưỡng chấp nhận làm vị hôn phu của cô ta. Diệp Linh Nhi cũng là con gái của Diệp Chi Huyện, nhưng mọi thứ xung quanh cô đều bị Diệp tiểu thư cướp đi hết. Quá uất ức vì chuyện này nên cô ta đã sinh lòng đố kỵ, ngày đêm suy nghĩ tính kế để đồ sát Diệp tiểu thư. Bây giờ mọi chuyện đã bị bại lộ, Diệp Linh Nhi cũng chẳng còn gì nữa. Cô ta rút dao ra và xiên cho Trường An một nhát, sau đó tự kết liễu bản thân để đi cùng hắn ta luôn. Mọi chuyện cuối cùng cũng được giải quyết. Không những thế, Tiểu Manh còn lấy được huyết đàm hoa bản giới hạn. Xong việc, Chiết Tương quay về thông báo tình hình cho trưởng môn. Bà ta cảm thấy Chiết Tương dạo này có đôi chút thay đổi tính tình. Không phải ngươi gần đèn thì mập mờ rồi đấy chứ? Chiết Tương nghe xong không nói gì, chỉ cầu xin trưởng môn một điều. Cô xin bà ta hãy tha cho Tiểu Manh một mạng. Tiểu Manh tuy là thuốc dẫn của huyết đàm hoa thật, nhưng chỉ cần một giọt máu của cô ta để kích hoạt nó là đủ rồi. Ngươi chỉ cần làm một việc cuối cùng nữa là coi như nhiệm vụ này sẽ kết thúc. Chiết Tương vừa quay về thì Tiểu Manh đến, tự nhiên tìm được huyết đàm hoa khiến cho Tiểu Manh cảm thấy khó xử. Cô không biết nên giao nó cho Vân Nhai hay Mộ Dung Thần nữa, bởi lẽ cô dường như đã có tình cảm với cả hai người đó rồi. Chiết Tương vốn đã biết Mộ Dung Thần và Vân Nhai chỉ là một, vậy nên cô ta cố tình đưa ra cho Tiểu Manh một gợi ý nhỏ, chi bằng để hai người đó gặp mặt cùng nhau đàm phán. Như thế mọi chuyện sẽ được giải quyết ngay thôi.
Tiểu Manh nghe xong vội chạy đi tìm Mộ Dung Thần, cô mang đến cho anh một bát mì tôm do cô tự làm. Mộ Dung Thần đang ăn thì Tiểu Manh nhắc đến một chuyện, các chủ thiên kỳ các Vân Nhai muốn gặp mặt huynh. Mộ Dung Thần thì liền sốc ngôn từ, anh lấy lý do đợi Trường Không cùng Tiểu Ái về đi cùng, nhưng Trường Không và Tiểu Ái lúc này đang bận yêu đương bên ngoài, biết không thể trốn tránh được nữa, nên Mộ Dung Thần đành phải theo cô đến Thiên Kỳ Các. Anh vừa đặt mông ngồi xuống liền cảm thấy đau bụng, anh lấy lý do ra ngoài đi vệ sinh để hoán đổi thân phận. Mộ Dung Thần vừa rời đi thì Vân Nhai xuất hiện và ngược lại, anh cứ thế chạy đi chạy lại diễn cả hai vai nhưng sức người thì có giới thiệu. Tiểu Manh vì sốt ruột quá nên dạo quanh phòng để xem sách, bất ngờ cô phát hiện ra cuốn hồ sơ ghi chép giang hồ. Đây là sách của Mộ Dung Thần mà tại sao nó lại ở chỗ của Vân Nhai chứ? Sau một hồi suy nghĩ cô chợt nhận ra Mộ Dung Thần và Vân Nhai hai người đó chỉ là một mà thôi. Một lát sau Vân Nhai quay lại, Tiểu Manh trực tiếp vạch trần thân phận thực sự của anh. Cô đưa tay lên và giật chiếc mặt nạ của anh xuống. Huynh có rất nhiều cơ hội để nói cho ta biết nhưng tại sao huynh lại không nói? Phải chăng huynh trước giờ chỉ là đang lợi dụng ta mà thôi? Thứ huynh cần không phải là ta mà là huyết đàm hoa. Nghĩ đến đây Tiểu Manh lấy ra hộp huyết đàm hoa đưa cho anh. Sau đó cô tức giận bỏ đi. Phía bên ngoài Tống Triệt đang đứng đợi Tiểu Manh thì nhìn thấy Chiết Tương cũng đang lảng vảng ở đây. Anh ngứa ngáy chân tay chạy ra rủ cô đánh nhau. Hai người chưa kịp bắt đầu đã nằm đè lên nhau rất tình tứ. Chiết Tương sướng quá tát cho anh một cái sau đó bỏ đi. Chiết Tương vừa rời đi thì Tiểu Manh từ bên trong đi ra. Cô liên tục khóc lóc khiến cho Tống Triệt không hiểu chuyện gì. Cô nói mình muốn rời khỏi đây ngay bây giờ. Tống Triệt nghe xong vội quay về thu dọn hành lý. Hai người đang lang thang vào trong rừng thì Mộ Dung Thần cùng mọi người đuổi đến. Mộ Dung Thần ra sức giải thích nhưng cô không muốn nghe. Đúng lúc đó Mộ Dung Giật kéo quân đến, anh nói rằng mình nhận được tin báo nên đến để đón em dâu về nhà. Quan sát thấy tâm trạng anh trai đang tốt nên Mộ Dung Thần đã kéo Tiểu Manh ra ngoài để nhắc khéo. Đã lâu rồi ta chưa nhìn thấy huynh ấy cười, cầu xin muội giúp ta. Lần này sau khi huynh ấy rời đi muội muốn sao cũng được. Bị dồn vào thế khó nên Tiểu Manh cũng chẳng còn cách nào khác. Mọi người cùng nhau quay về doanh trại của Mộ Dung Thần để dùng bữa. Trong bữa ăn Tống Triệt vô tình đánh rơi đũa của mình. Anh cúi xuống nhặt thì nhìn thấy giày của Chiết Tương khá cũ. Hai người cố ra vẻ thân thiết để không bị Mộ Dung Giật phát hiện. Tối đến Trường Không hớt hải chạy đi tìm Tiểu Manh để báo tin. Tiểu Ái ra ngoài chơi đến bây giờ vẫn chưa về. Tiểu Manh nghe xong hốt hoảng chạy ra ngoài tìm kiếm. Cô đi ngang qua bờ ao thấy đom đóm đẹp quá nên cũng chạy đến xem. Ngay lúc đó Mộ Dung Thần xuất hiện thì ra anh cố tình dụ cô đến đây để nói lời xin lỗi. Anh thừa nhận tất cả những việc mình đã làm là sự thật, nhưng trong chuyện này anh cũng có nỗi khổ riêng. Năm xưa Mộ Dung Giật vì cứu anh nên bị liệt nửa người, đến bây giờ vẫn không thể đi lại được. Anh thân vừa làm thái tử, vừa làm các chủ thiên kỳ các trách nhiệm gánh vác trên vai quá lớn, không có cách nào để nói ra những chuyện này. Muội là người ta không muốn lừa dối nhất, bởi vì muội là chút ích kỷ duy nhất trong cuộc đời đầy trách nhiệm của ta. Tiểu Manh nghe xong lời giải thích của anh mà rớt nước mắt. Cô quay về nói chuyện này cho Chiết Tương biết. Cô nói rằng Mộ Dung Thần không những giải thích hết mọi chuyện cho cô hiểu, anh còn tự nguyện giao huyết đàm hoa cho cô. Anh bảo cô muốn cho ai thì cho. Chiết Tương nghe xong vẻ mặt đầy nghi hoặc. Cô ta vừa quay về phòng thì bắt được Tống Triệt đang rình sẵn ở đây. Tống Triệt nói rằng thấy cô xinh gái mà đi giày rách, anh không nỡ nên đã mua một đôi khác tặng cho cô. Chiết Tương tuy rất thích thú vì sự tinh tế này, nhưng lại không dám biểu hiện ra bên ngoài. Cô đuổi anh ra ngoài sau đó đứng ngẩn ngơ một mình. Phía bên này Tiểu Manh đang ngồi suy nghĩ thì Chiết Tương quay lại. Cô ta chẳng nói chẳng rằng cứ thế điểm huyệt Tiểu Manh, không phải cô muốn biết bộ mặt thật của Mộ Dung Thần sao? Nói xong Chiết Tương dịch chuyển cổ học, đưa Tiểu Manh đến trước cửa phòng của Mộ Dung Thần. Bên trong lúc này hai anh em đang nói chuyện với nhau. Mộ Dung Thần nói rằng mình đã tìm ra huyết đàm hoa, hơn thế nữa còn có cả thuốc dẫn mang tên Tiểu Manh nữa. Tiểu Manh nghe xong chưa kịp hiểu chuyện gì thì bị Chiết Tương kéo đi. Cô mới chỉ nghe được đoạn đầu mà chưa nghe hết đoạn sau. Mộ Dung Thần tiếp tục nói với anh trai, anh đã hứa với Tiểu Manh là để cô ấy tự đưa ra quyết định. Ngày mai cho dù cô ấy chọn lựa thế nào, anh cũng sẽ nghe theo. Tiểu Manh chưa kịp nghe hết câu chuyện đã bị kéo đi. Vậy nên cô cho rằng từ đầu đến cuối, anh vẫn là đang lợi dụng cô để cứu anh trai của mình. Lúc Mộ Dung Thần đến thì đã không thấy Tiểu Manh đâu nữa. Tiểu Manh và Chiết Tương vừa ra đến cổng thì bị một đám người chặn lại. Bọn chúng biết cô đang giữ huyết đàm hoa trong tay nên cố tình kéo người đến đây để cướp. Cả đám nam nhân lao vào ức hiếp hai cô gái. Mộ Dung Thần thấy thế vội ra tay cứu giúp. Bên trong nhà mọi người nghe thấy có tiếng đánh nhau nên cũng chạy ra góp gạo. Hai bên cứ thế lao vào đánh nhau loạn xạ. Tiểu Manh vốn không biết võ công lại cứ ngơ ngơ đứng ở đó nên đã bị bọn chúng chém cho một nhát vào tay. Mọi người mải đánh nhau không ai để ý. Lúc này máu của cô bắt đầu chảy ra và nhỏ vào hộp huyết đàm hoa. Ngay lập tức Bông Hoa ngủ quên 100 năm qua được đánh thức. Điều này càng khiến Tiểu Manh tin vào những lời Mộ Dung Thần nói với anh trai. Ngay lúc bông hoa nở rộ mọi vật thể xung quanh nó đều bị ngưng động lại theo thời gian. Quá nhiều suy nghĩ bị dồn nén trong lòng khiến Tiểu Manh nhất thời không giữ được bình tĩnh. Cô quyết định nuốt luôn bông hoa đó để kết thúc trò chơi này. Ngay khi bông hoa đó chui vào trong cơ thể cô, nó liền chiếm lấy quyền sở hữu ý thức của cô. Tiểu Manh trở lại với một giao diện mới lạnh lùng hơn. Cô lấy ra tấm lệnh bài và ném nó trả lại cho Mộ Dung Thần. Sau đó khua tay một cái khiến cho đám người kia sợ chạy mất dép. Bất ngờ ý thức của cô thức tỉnh, cô không biết mình vừa làm gì nữa. Chiết Tương thấy thế nhanh chân chạy đến kéo cô bay đi. Sau chuyện đó Tống Triệt dường như trở nên điên loạn. Anh không hiểu chuyện quái quỷ gì vừa xảy ra. Tại sao Chiết Tương lại đưa cô ấy đi chứ? Lúc này Mộ Dung Thần mới cho Tống Triệt biết sự thật. Thực ra Chiết Tương là đại đệ tử của Kinh Nguyệt Môn.
Cô ta làm mọi cách tiếp cận Tiểu Manh chỉ vì muốn lấy được huyết đàm hoa. Cứ thế hình tượng nữ nhân trong lòng Tống Triệt phút chốc tan biến. Cùng lúc đó Chiết Tương đưa Tiểu Manh về Kinh Nguyệt môn để cầu xin trưởng môn. Cô hy vọng trưởng môn tha cho Tiểu Manh một con đường sống. Đúng lúc đó một đệ tử khác chạy vào báo tin, Giang Tiểu Manh mất kiểm soát đang làm loạn ở căn nhà phía sau. Hai người nghe xong vội đến để xem thực hư thế nào. Trưởng môn tiến lại gần, cầm tay Tiểu Manh lên thì phát hiện thật kỳ diệu. Huyết đàm hoa vậy mà lại được Tiểu Manh hấp thụ hết. Nói cách khác thì Tiểu Manh chính là người được chọn làm chủ nhân của nó. Biết được điều này nên trưởng môn cũng đã thay đổi quyết định. Bà ta dạy Tiểu Manh cách luyện công để khống chế sức mạnh siêu khổng lồ bên trong cơ thể cô. Sau khi xác nhận thông tin xong, trưởng môn ra ngoài thông báo cho các đệ tử. Kể từ hôm nay Giang Tiểu Manh là thánh nữ của Kinh Nguyệt môn. Bất kể ai cũng không được phép bất kính với cô ấy. Chuyển cảnh Tống Triệt nóng lòng đi tìm tung tích của Tiểu Manh, nhưng Mộ Dung Thần cho rằng hiện tại Tiểu Manh đang ở Kinh Nguyệt môn. Nếu vô duyên vô cớ xông vào đó tìm người sẽ toang mất. Ngược lại cô ấy ở trong đó còn an toàn hơn so với bên ngoài. Tống Triệt thật sự không hiểu cái suy luận quái quỷ của Mộ Dung Thần là gì. Nếu không ai chịu đi vậy ta sẽ đi một mình. Nói xong Tống Triệt cong mông bỏ đi một mạch. Tống Triệt xuống phố liên tục hỏi thăm, nhưng kỳ lạ thay chẳng ai biết Kinh Nguyệt môn ở đâu cả. Lúc này Tiểu Manh đang say sưa luyện công thì trưởng môn đến. Bà ta lấy ra lọ thuốc xông hơi mới để giúp tinh thần cô được thoải mái hơn. Sau đó bà ta bắt đầu truyền thụ khí tụ đan điền, huyết nguyệt thần công tầng thứ nhất cho cô. Lúc này Chiết Tương đang đến nhà kho để kiểm tra hương liệu. Cô vô tình phát hiện thiếu mất một lọ thất hồn hương. Cô gái bên cạnh nói rằng sáng nay trưởng môn đã đến và lấy một lọ đi rồi. Vậy ra bà ta mang nó đến cho Tiểu Manh. Tiểu Manh đang luyện công thì bất ngờ hình bóng Mộ Dung Thần hiện ra. Cô giật mình thu tay lại, liền khiến bản thân bị tổn thương. Trưởng môn biết cô vẫn chưa quên được Mộ Dung Thần nên đã nghĩ ra một cách. Bà ta tăng liều lượng của thất hồn hương lên, sau đó ép Tiểu Manh phải liên tục nhớ về Mộ Dung Thần. Công dụng của loại thất hồn hương sẽ khiến người ta quên hết đi những ký ức ngọt ngào của bản thân. Ngược lại nó sẽ giữ lại tất cả những ký ức đau đớn trong tâm trí cô. Một lát sau Chiết Tương đưa cơm đến cho Tiểu Manh. Tiện đây Chiết Tương muốn xin lỗi Tiểu Manh vì đã giấu cô tất cả những chuyện này. Tiểu Manh nghe xong không những không trách mà còn cảm ơn cô. Nhờ cô mà ta mới có thể nhìn rõ được bộ mặt thật của Mộ Dung Thần. Chứng kiến bộ dạng thờ ơ và lạnh lùng này của Tiểu Manh khiến Chiết Tương có đôi chút hối hận. Tiểu Manh nghe xong thì cười không nhặt được mồm. Giang Tiểu Manh trước đây đã chết rồi, bây giờ ta là thánh nữ của Kinh Nguyệt môn. Một lát sau trưởng môn quay lại kiểm tra thì phát hiện cô đã luyện xong tầng thứ nhất của huyết nguyệt thần công. Sẵn tiện bà ta muốn giao cho cô nhiệm vụ đầu tiên để thử nghiệm võ công cái thế này. Bên ngoài tuyết trắng rơi xuống phủ kín mặt hồ. Mộ Dung Thần đang đứng ngắm tuyết thì Tiểu Manh xuất hiện, nhưng lúc này Tiểu Manh dường như đã trở thành con người khác. Trong lòng cô bây giờ chỉ có hai chữ duy nhất là hận thù. Cô không nói nhiều cứ thế rút kiếm ra và lao tới Innova. Mộ Dung Thần bị Tiểu Manh cho một nhát nhưng vẫn cười. Không những thế anh còn cố nhấn sâu mũi kiếm vào trong để máu chảy nhiều hơn. Anh nguyện lấy máu của mình để đổi lại ý thức lúc trước của cô. Tiểu Manh cảm thấy đau đầu quá không muốn nghĩ nữa rồi quay người rời đi. Tiểu Manh quay về trong tình trạng hoảng loạn. Đây là lần đầu tiên cô kin một ai đó nên có đôi chút hồi hộp, nhưng vẫn còn cô bạn thân Chiết Trương ở bên cạnh an ủi. Nhờ vậy cô mới có thể an tâm ngủ. Chiết Tương cầm kiếm lên người liền biết trong này có độc. Cùng lúc đó Tống Triệt đang lang thang trong rừng thì bắt gặp Mộ Dung Thần đang nằm bất tỉnh. Nhờ thế mà Mộ Dung Thần mới được đưa về dưỡng thương, giữ lại cái mạng quèn của mình. Mộ Dung Thần không những bị thương lại còn trúng độc. Mặc dù vậy nhưng anh không cho Tống Triệt nói chuyện này cho ai biết cả. Anh cứ thế âm thầm chịu đựng một mình, còn Tống Triệt vì anh mà thao thức cả đêm để chăm sóc cho anh. Lúc này Trường Không đang ra ngoài thực hiện nhiệm vụ do Mộ Dung Thần giao cho. Nhiệm vụ của anh là âm thầm tiêu diệt các chi nhánh của Kinh Nguyệt môn. Tuy nhiên để tránh bị phát hiện thì Hàng Thắng vẫn phải viết báo cáo gửi về tổng chỉ huy. Ngay lập tức báo cáo được gửi về cho trưởng môn, bà ta xem xong mà không một chút nghi ngờ. Ngày hôm sau Tống Triệt ra ngoài mua ít thuốc về sắc cho Mộ Dung Thần uống. Không ngờ cũng có ngày Tống Triệt ân cần chăm sóc Dung Thần đến vậy. Đúng là dòng đời xô đẩy, vạn vật đổi thay. Sau khi luyện xong tầng thứ nhất, Tiểu Manh bắt đầu tiến đến tầng thứ hai của huyết nguyệt thần công. Màn dạo đầu chào hỏi làm quen, ngay lập tức cô đã luyện được nó. Trưởng môn nói rằng mấy ngày tới mình phải bế công luyện quan, vậy nên cô sẽ phải luyện tập một mình. Trước khi đi bà ta không quên chuẩn bị một ít đồ chơi để cho cô luyện tập. Tuy nhiên mấy cái trò này như con bò rụng cọng lông, cây me rụng lá. Lúc này Tống Triệt và Mộ Dung Thần đang cùng nhau chơi xếp hình thì Trường Không quay về. Vì nhất thời không có cách nào để giải thích nên Tống Triệt đã bỏ ra ngoài. Một lát sau Mộ Dung Thần tỉnh lại, Trường Không tỏ ý muốn ở lại chăm sóc, nhưng anh ta ra vẻ không đồng ý. Kế hoạch chuẩn bị thành công rồi, không thể nào dừng lại giữa chừng như vậy được. Nhưng nếu Trường Không rời đi lúc này, Mộ Dung Thần chắc chắn sẽ vì độc mà trầu Tây Phương Cực Lạc. Đúng lúc đó Chiết Tương xuất hiện, cô mang đến lọ thuốc giải đưa cho Mộ Dung Thần. Cô nói rằng bản thân cảm thấy áy náy với Tiểu Manh nên mới làm chuyện này. Mộ Dung Thần biết kiểu gì mình cũng sẽ chết nên liều mạng đánh cược một phen. Và quả nhiên đó là thuốc giải. Tiện đây Mộ Dung Thần muốn kể cho Chiết Tương nghe một câu chuyện cổ tích. Ngày xưa tên của cô là Khúc Đào, là con gái của các chủ thiên kỳ các Khúc Minh Dạ. Ngày đó Kinh Nguyệt môn có được huyết đàm hoa trong tay nhưng lại không biết cách vận hành nó. Vậy nên đã đến Thiên Kỳ Các để hỏi thăm. Các chủ Thiên Kỳ Các thừa hiểu rằng nếu để Kinh Nguyệt môn khởi động được huyết đàm hoa thì thiên hạ sẽ bạo loạn. Vậy nên các chủ nhất quyết không giao ra bí kíp. Cũng vì chuyện đó mà Thiên Kỳ Các đã bị Kinh Nguyệt môn tàn sát đẫm máu. Sau đó cô được đưa về Kinh Nguyệt môn để tẩy não. Bọn họ muốn huấn luyện cô thành một sát thủ thực thụ.
để tiêu diệt những gì còn sót lại của cha cô. Chiết Tương nghe xong nửa tin nửa ngờ. Cô nói rằng mình cần có thời gian để xác minh lại chuyện này. Phía bên này trưởng môn sau thời gian bế công luyện quan cuối cùng cũng chịu chui ra. Bà ta vừa ra ngoài đã chạy thẳng đến chỗ của Tiểu Manh để kiểm tra. Vô tình bà ta nghe được cuộc nói chuyện bên trong của Tiểu Manh và Chiết Tương. Cô nói bây giờ mình đã là thánh nữ rồi nên chẳng cần phải yêu đương gì nữa. Giờ có quyền có sắc, thích thì vung tiền mờ lem với bọn trai đẹp là ok là ngay. Ngay sáng hôm sau Tiểu Manh cho gọi mấy công tử đẹp trai bên ngoài về để chơi đùa cùng. Tống Triệt đến thăm thấy thế thì không còn tin vào mắt mình nữa. Thật không ngờ cô gái ngây thơ, hồn nhiên ngày nào lại trở nên sa đọa như vậy. Bất ngờ Tiểu Manh nói muốn cưới Tống Triệt làm chồng. Tống Triệt nghe xong thì cũng méo hiểu chuyện gì đang xảy ra. Tiểu Ái đang lang thang trên phố thì bị đám người của Kinh Nguyệt môn đến bắt đi. Ngay cả hai chị em béo kia cũng được đưa về đây. Tiểu Manh nói mình cố tình mời mọi người về đây để tham dự hôn lễ của cô và Tống Triệt. Sau đó công tác chuẩn bị cho hôn lễ được nhanh chóng triển khai. Tiểu Ái được lệnh ra ngoài mua ít đồ dùng cá nhân cho Tiểu Manh, tiện thể mang thiệp mời cưới đến cho Mộ Dung Thần. Anh nhìn thấy thiệp cưới, lòng đau như cắt liền xịt luôn ra Sizo ra. Trường không thấy vậy vội đuổi theo Tiểu Ái để hỏi cho rõ mọi chuyện. Cô không lắm lời mà chỉ đem chiếc lược cũ trả lại cho anh và bên trong đó có lời nhắn cho Mộ Dung Thần. Ngày hôm sau hôn lễ được chính thức tổ chức. Tiểu Manh khoác lên mình bộ áo cưới tiến vào bên trong để thành thân cùng Tống Triệt. Chứng kiến cảnh này khiến cho Chiết Tương có đôi chút chạnh lòng. Hai người đang làm nghi thức bái đường thì nhận được tin Mộ Dung Thần ké không 500 anh em xã đoàn đến. Sự xuất hiện của Mộ Dung Thần khiến cho mọi người thở phào nhẹ nhõm. Thì ra tất cả đều là kế hoạch của Tiểu Manh và Chiết Tương. Lần trước Chiết Tương đến đưa thuốc cho Mộ Dung Thần và đã được anh kể cho nghe tất cả mọi chuyện. Sau khi quay về cô đã dùng y thuật của mình để giúp Tiểu Manh thoát khỏi thất hồn hương đó. Ngay sau đó Tiểu Manh lấy lại được ý thức và cùng Chiết Tương âm thầm lên kế hoạch. Những tưởng mọi chuyện sẽ kết thúc ở đây. Nào ngờ trưởng môn cho người đẩy chiếc xe lăng của Mộ Dung giật ra. Hóa ra kịch bản này bà đã lên hết rồi. Bà ta đã sớm biết được kế hoạch này của bọn họ nên mới cố tình mời thái tử Mộ Dung giật đến đây để làm con tin. Bà ta đưa ra cho Mộ Dung Thần hai lựa chọn. Giữa Mộ Dung giật và Giang Tiểu Manh ngươi chỉ được chọn cứu một người. Nhưng trước khi đi ngươi phải để lại lệnh bài các chủ thiên kỳ cát. Bên tình, bên nghĩa một câu hỏi khó khiến ai cũng phải đắn đo. Sau 30 giây suy nghĩ Mộ Dung Thần lựa chọn xin lỗi Tiểu Manh. Sau đó anh giao lệnh bài ra và đưa Mộ Dung giật rời đi. Tiểu Manh mất bao nhiêu công sức để lên kế hoạch, cuối cùng lại bị từ chối ở ngay phút chót. Cô tiếp tục đóng rèm để hoàn thành nốt nghi thức bái đường cùng Tống Triệt. Biết Tiểu Manh đang hụt hẫng vì thất tình, nên trưởng môn đã tranh thủ việc này đến để tiêm kích những tư tưởng đen tối vào đầu cô. Sau chuyện đó Chiết Tương bị bắt vào đại lao, cô bị chính những chị em của mình ra tay hành hạ, bởi lẽ bọn họ đã ghen tị với chức vụ đại tỷ cùng sự tài năng và xinh đẹp của cô. Mộ Dung giật tuy được cứu về nhưng lại cảm thấy không vui. Anh cho rằng do bản thân mình bất cẩn nên mới làm hỏng mọi việc như thế. Tuy nhiên Mộ Dung Thần vẫn còn một phương án dự phòng mà bà ta chưa biết. Anh nhờ ca sau khi về cung viết một lá thư đến nữ nhi quốc để xin cứu viện, còn mọi chuyện cứ để anh lo. Cùng lúc đó Tống Triệt lấy danh nghĩa là phu quân của thánh nữ để nhờ đám nam nhân kia giúp đỡ. Nhân lúc bọn chúng đang mải mê tán gái, anh đã lẻn vào bên trong để gặp Chiết Tương. Chiết Tương gặp lại Tống Triệt thì vui mừng ra mặt, nhìn thấy bộ dạng của cô khiến anh không khỏi xót xa. Anh muốn nhân cơ hội này đưa cô trốn ra ngoài nhưng cô không nghe. Cô nói rằng nếu lúc này mình bỏ đi thì Tiểu Manh sẽ gặp nguy hiểm. Hai người cứ thế trao tình yêu cho nhau trong hoàn cảnh éo le cùng cực như vậy. Ngay sáng hôm sau, Mộ Dung Thần đưa tiễn ca lên đường quay về kinh thành. Sau đó anh một mình đi đến Kinh Nguyệt môn để làm loạn. Anh chẳng nói chẳng rằng cứ thế lao vào chém tới tấp, nhưng sức người có giới thiệu, một mình anh sao có thể cân 20-30 nữ nhân kia được. Cứ thế anh bị bọn chúng đánh cho thừa sống thiếu chết. Bằng một sức mạnh nào đó anh đứng dậy để chiến đấu tiếp, nhưng kết quả cũng như phút ban đầu. Anh cố gắng lê lết tấm thân đầy máu me của mình đến trước cửa phòng Tiểu Manh. Bất ngờ có một luồng sức mạnh từ trong phòng thoát ra và nó xuất phát từ chính cơ thể của Tiểu Manh. Thì ra cô đã luyện thành tầng thứ 4 của Huyết Nguyệt Thần Công. Đám đệ tử thấy vậy thì quỳ rạp xuống cung kính. Mộ Dung Thần dùng chút sức lực cuối cùng của mình để đánh thức tâm trí của Tiểu Manh, nhưng bây giờ mọi thứ đã quá muộn. Cô lướt qua anh như chưa hề quen biết. Ngay sau đó Mộ Dung Thần được sắp xếp đến để hầu hạ cho Tiểu Manh. Cô ra mồm sỉ nhục và thẳng tay hành hạ anh trước mặt bao nhiêu người. Chứng kiến người mình yêu trở nên như thế khiến anh quặn thắt con tim. Anh lom rom bước từng bước kéo tấm thân tàn về nghỉ ngơi. Trong vô thức anh lờ mờ nhìn thấy bóng dáng cô xuất hiện. Một lát sau Mộ Dung Thần tỉnh lại với vết máu kỳ lạ trên môi. Ngày hôm sau mọi người đang chơi đùa vui vẻ bỗng Tiểu Manh giở trứng dở ương ương. Cô đập phá đồ đạc trong phòng và đuổi hết đám nam nhân kia ra ngoài. Mộ Dung Thần thấy thế nên chỉ đành lủi thủi đến dọn dẹp đống hỗn độn đó. Bất ngờ cô gọi anh lại gần để nói nhỏ đôi điều. Cô chẳng nói chẳng rằng cứ thế cắn vào môi anh để thử cảm giác lạ. Nhân cơ hội đó anh đè cô xuống giường để chơi xếp hình, nào ngờ chưa được 30 giây, anh đã bị cô sút bay ra ngoài. Thì ra anh hăng quá không kiểm soát được mà cắn vào cổ cô. Bảo sao bị cô đánh như vậy cũng là lẽ thường tình. Cô kêu đám người kia nhốt anh vào đại lao. Sau đó một mình đi tìm trưởng môn để luyện công. Cô dùng những cử chỉ nhẹ nhàng để đánh vào lòng trắc ẩn của trưởng môn. Quả nhiên cách này có hiệu quả. Sẵn tâm trạng đang vui, bà ta quyết định sẽ truyền thụ nốt tầng thứ 5 của Huyết Nguyệt Thần Công cho cô. Vì tu vi của bà chưa đủ nên bao nhiêu năm nay vẫn chưa luyện được nó. Nhưng cô thì khác, cô có huyết đàm hoa trong người. Sức mạnh của nó là vô song, chỉ cần luyện được tầng thứ 5 này thì chẳng cần phải sợ bố con thằng nào cả.
Tiện đây Tiểu Manh muốn xin bà ta một chuyện, cô muốn bà ta tổ chức buổi lễ mừng thọ 18 tuổi cho mình, sau đó cho mời Mộ Dung Thần đến để sỉ nhục anh ta. Có như thế thì cô mới hả dạ. Bà ta nghe xong thấy có lý nên đã đồng ý. Ngay sau đó Tiểu Manh bắt tay vào công cuộc tu luyện của mình. Cô luyện từ sáng đến đêm, từ ngày này qua ngày khác, từ lúc áo đỏ chuyển thành áo đen và kết quả cuối cùng cô vẫn có cái nịt. Cô ra ngoài thông báo tin này cho trưởng môn. Sau đó hai thầy trò cùng nhau đến nhà lao để gặp Mộ Dung Thần. Tiểu Manh bước vào nhà lao để trân trọng kính mời anh ngày mai đến tham dự tiệc mừng thọ của mình. Mộ Dung Thần nghe xong bảo cô lại gần để anh tặng cô một vài câu chúc làm quà. Nào ngờ khi cô ghé tai lại gần liền bị anh cắn cho chảy cả máu. Ngày hôm sau mọi người cùng nhau tập trung tại đại điện để dự tiệc mừng thọ. Tiểu Manh không ai hỏi nhưng cô lại tự tường thuật lại hành trình của mình. Sau khi kể xong cô cho người kéo Mộ Dung Thần lên, sau đó yêu cầu anh múa một điệu kiếm để phục vụ đám khách mời của cô. Mộ Dung Thần đường đường là ngũ hoàng tử của một nước mà lại bị bắt và sỉ nhục ngay trên đất nước của mình. Nhưng thời điểm này anh cũng đâu còn cách nào khác, chỉ đành ngậm ngùi chấp nhận những ánh mắt soi mói dè bỉu của mọi người mà thôi. Quan sát thấy anh múa may vớ vẩn quá nên Tiểu Manh đã rút kiếm ra để song kiếm hợp bích cùng anh. Bất ngờ hai người cùng nhau hướng mũi kiếm lao về phía trưởng môn, nhưng đâu có dễ để chạm vào sợi lông tơ của bà ta chứ. Phía bên ngoài tứ công chúa cũng đã kịp thời dẫn quân đến cứu viện, không những thế còn có cả đội quân hoàng gia của Mộ Dung Giật nữa. Tứ công chúa vừa nhìn thấy Mộ Dung Giật liền mê mê. Chuyển cảnh hai bên quan sát thấy trong phòng chật chội quá nên rủ nhau ra sân đánh cho thoải mái. Chiết Tương đang ngủ gật trong nhà lao thì có một tiếng động lớn khiến cô giật mình tỉnh lại. Cô quan sát thấy đám đệ tử kia vội vã chạy đi đâu đó, vậy nên cô cũng lấy ra cây châm để tự mở khóa cho mình. Đám đệ tử nhận được tin báo bên ngoài có quan binh, vội bắn pháo tín hiệu gọi cứu binh đến. Mộ Dung Thần thấy thế nên cũng tốt bụng nhắc nhở. Anh nói rằng cho dù bà ta có chờ đến hết đời cũng chẳng có ai đến đâu, bởi vì các chi nhánh của Kinh Nguyệt môn đều bị anh khử hết rồi. Những báo cáo hàng tháng bà ta nhận được đều chỉ là báo cáo giả mà thôi. Ngay cả cái lệnh bài trên tay bà ta cũng là giả. Chiếc lệnh bài thật sớm đã bị Tiểu Manh lấy và đưa đến cho Mộ Dung Thần rồi. Và thật ra đêm hôm đó Mộ Dung Thần không phải là mơ. Tiểu Manh thực sự đã đến gặp anh, quan sát thấy anh sắp toang nên cô đã cho anh uống một ít tiết canh của mình. Bởi vì máu của cô mang sức mạnh của huyết đàm hoa nên khả năng bình phục cứ phải gọi là xanh chín. Trưởng môn nghe xong tỏ ra vô cùng cay cú. Thật không ngờ bản thân già như này mà còn bị đám trẻ con nó lừa. Hai bên đang chuẩn bị lao vào combat thì Chiết Tương xuất hiện. Chiết Tương dùng một cây châm nhỏ để khống chế trưởng môn. Đứng trước cái chết nhưng bà ta lại tỏ ra không một chút lo lắng. Ngược lại bà ta còn dùng những lời lẽ để đả kích tinh thần của Chiết Tương. Nhân lúc Chiết Tương không để ý bà ta đã ra tay đả thương cô. Hành vi vô nhân đạo đó của bà ta chính thức châm ngòi cho cuộc chiến này. Để tránh thương vong quá lớn, hai bên cử ra hai đại diện để giao đấu. Tiểu Manh và trưởng môn cùng luyện tới tầng thứ 4 của Huyết Nguyệt Thần Công. Tuy tuổi đời cô có hơi non một chút nhưng đổi lại cô mang trong mình sức mạnh vô song của huyết đàm hoa. Ngay lúc đó một sự việc trùng hợp đã được sắp đặt trước xảy ra. Trăng lên cao nhấp nhô trăng ngủ ở trên đầu. Tiểu Manh thấy cơ hội đã đến liền niệm lại tâm pháp. Tầng thứ 5 của Huyết Nguyệt Thần Công, tầng này đặc biệt nhắc đến sự xuất hiện của ánh trăng. Cô vận khí hậu đan điền, dồn hết sức bình sinh của mình vào một chiêu thức, sau đó dùng nó để kết liễu trưởng môn. Ngay khi trận chiến kết thúc thì đám binh lính cứu viện xông vào. Trước khi lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân, trưởng môn lấy ra chiếc vòng yêu quý nhất của mình để tặng lại cho Tiểu Manh. Sau đó bà ta cứ thế mà ra đi. Khi quay về Tiểu Manh tự nguyện lấy si rô đỏ của mình cho Mộ Dung Giật uống để chữa lành đôi chân. Bà chị hóng hớt thấy thế vội mang bát canh đi để Mộ Dung Giật uống nhanh cho nóng. Sau khi mọi chuyện đã được giải quyết, Trường Không cũng cầm chiếc lược đến để làm lành với Tiểu Ái. Ngay lúc đó anh nhận được lá thư của Mộ Dung Thần. Trong thư Mộ Dung Thần nói anh chuẩn bị lấy vợ nên không có thời gian để làm các chủ thiên kỳ khác nữa. Chính vì thế anh nhường ngôi vị đó lại cho Trường Không. Tống Triệt và Chiết Tương cũng đã trở thành một cặp rất mặn nồng, dù kẻ kia là chúa hề, còn người còn lại thì sắc đẹp như hoa. Tuy có đôi chút kịch cỡm nhưng Âu cũng là cái duyên cái số. Trải qua bao nhiêu sóng gió thăng trầm, cuối cùng đôi nào cũng đâu vào đấy. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.